Rõ ràng ngươi quen được một quân sư tình yêu trên mạng, thế mà lại chưa từng trải qua một mối tình ngọt ngào nào. Giờ đại học sắp khai giảng, ngươi cầm điện thoại lên, không nhịn được mà phàn nàn quân sư gì chứ. Ngươi thật là vô dụng. Tuần tra trả lời trong chớp mắt. Lại vào phòng giả rồi. Chuyện rõ ràng rồi. Ngươi bảo làm sao giờ? Dù sao ngươi cũng phải chịu trách nhiệm. Vậy thì ta đền cho ngươi luôn. Ngay sau đó, ngươi dứt khoát trả lời, đừng chê ta là được. Đáng ghét, ngươi thật không sợ ta là đại mỹ nhân tuyệt thế sao? Lỡ ta vừa da trắng mặt xinh, chân lại dài miên man thì sao? Lại còn mang khí chất nữ thần nữa. Ngươi cười khẩy gõ chữ trả lời, đừng diễn nữa, huynh đệ à. Chơi mãi con ngưu ma. Trong đầu toàn nghĩ bò húc sông lên phía trước. Đó là trò con gái bình thường chơi sao? Thấy cuộc trò chuyện sắp lệch hướng, quân sư vội vàng đổi chủ đề, đúng rồi. Ta nhớ ngươi từng nói hôm kia là nhập học đại học. Với tư cách là ái khanh của ngươi, tiểu quân sư tất nhiên sẽ ra tay giúp đỡ. Nhìn tin nhắn trên điện thoại, ngươi vội từ chối, không cần thiết đâu. Không được từ chối. Ta nhớ từng nói chuyện. Hình như ngươi cũng chọn chuyên ngành máy tính đúng không? Mà quên chưa hỏi ngươi đăng ký đại học nào. Ngươi điềm nhiên trả lời. Đại học Giang Thành. Lúc này tại ký túc xá nữ sinh năm 2 Đại học Giang Thành. Tô Chỉ Nguyệt nhìn chằm chằm vào màn hình. Sao lại trùng hợp thế này? Học đệ lại cùng chuyên ngành. Chẳng phải vài ngày nữa khai giảng là gặp được người ta rồi à? Xong đời rồi. Mặt Tô Chỉ Nguyệt trắng ngần hiện rõ một mảng đỏ ửng. Gặp mặt bạn mạng là chết chắc. Nhưng nghĩ đến việc chơi chung lâu vậy, vẫn chưa lộ danh tính. Ngay cả giọng nói cũng chỉnh sửa bằng phần mềm. Người đồng hành trong game suốt nửa năm qua. Điều duy nhất biết được là hai người cùng họ Tô. Bên cạnh, Lâm Vũ thấy bạn thân thất thần. Có chút tò mò, có chuyện gì vui trên điện thoại vậy? Khiến người đỏ mặt luôn. Ở giường đối diện, bạn cùng phòng Hàn Lệ ra vẻ hóng hớt. Chẳng lẽ Tiểu Việt nhà chúng ta đã có người trong lòng rồi? Không có đâu các ngươi. Đừng nói linh tinh, Tô Chỉ Nguyệt giấu điện thoại. Siết chặt tay nhỏ. Hơi hoảng hốt giải thích, không như các ngươi nghĩ đâu. Chỉ là bạn chơi game bình thường thôi, Hàn Lệ nghĩ một lát. Cười nói, ta biết rồi. Là cái người có ID thập nhất thiếu nữ đúng không? Chơi game nhạy cảm lâu vậy. Hoặc là đại soái ca thật sự. Hoặc cũng có khi là ông chú cào chân. Tất nhiên ta cảm thấy khả năng sau cao hơn. Nghe vậy, Tô Chỉ Nguyệt âm thầm lắc đầu. Nghe giọng thì cũng khá tươi sáng hoạt bát. Chỉ là hơi ngốc một chút. Dù sao mấy ý tưởng yêu đương đó, cô đều nghe theo cả. Dường như nghĩ tới điều gì. Tô Chỉ Nguyệt len lén ghé sát bên cạnh. Tớ có thể tham gia buổi đón tân sinh viên chuyên ngành mình không? Tất nhiên là được rồi. Có đại mỹ nữ như cậu ở đây. Năm nay khoa máy tính chúng ta lại có thể nổi tiếng trước mặt tân sinh viên rồi. Chớp mắt đã 2 ngày trôi qua. Sáng sớm, cậu thay bộ đồ gọn gàng, kéo vali lên đường tới Đại học Giang Thành. Trước khi đi còn gửi tin cho quân sư. Hôm nay khai giảng, có lẽ sẽ hơi bận. Chắc không có thời gian chơi game. Tô Chỉ Nguyệt cũng nhắn lại, hôm nay tớ cũng bận. Chắc cũng không chơi được. Nghĩ đến điều gì, cậu lại nhắn tiếp. Hôm nay đón tân sinh viên. Liệu có gặp được học tỷ xinh đẹp? Giúp mang hành lý cho không? Thấy tin nhắn đó, Tô Chỉ Nguyệt đột nhiên có chút căng thẳng, chẳng lẽ bị lộ rồi. Nhưng lại cảm thấy không thể. Cô đâu có nói ra đâu. Một lúc sau mới trả lời, mơ đẹp quá đấy. Làm gì có chuyện tốt thế. Gấp điện thoại lại, khoảng 1 tiếng rưỡi sau. Hôm nay ở Giang Thành vẫn hơi nóng, nhưng cũng có mặt hay. Đi trên đường mà tâm trạng cũng vui vẻ hẳn. Chiều cao 1m85 của cậu, cộng thêm khí chất sáng sủa tự tin, khiến cậu giữa đám tân sinh viên trở nên vô cùng nổi bật. Khi cậu kéo vali đến cổng trường, bạn học, cần giúp gì không? Có thể kết bạn WeChat nhé. Có chuyện gì cứ hỏi tớ. Sự nhiệt tình bất ngờ này khiến cậu có chút trở tay không kịp. Khi đang nghĩ cách từ chối lịch sự, đột nhiên, một tân sinh viên bên cạnh đột nhiên hét lên đầy phấn khích. Chỉ thấy cách cổng trường không xa, Lâm Vũ và Tô Chỉ Nguyệt đang bước tới. Học tỷ như minh tinh, đẹp quá trời luôn. Muốn kết bạn WeChat quá đi. Không biết có cơ hội gặp được nữa không, nhiều tân sinh viên. Ai nấy đều tò mò. Học trưởng nhiệt tình giới thiệu cho họ. Cô gái mặc váy trắng kia tên là Tô Chỉ Nguyệt. Năm 2 khoa máy tính. Cô ấy chính là hoa khôi danh chính ngôn thuận của Đại học Giang Thành chúng ta. Nhưng sao cô ấy lại đến đón tân sinh viên? Tôi nhớ, Tô Chỉ Nguyệt vốn không thích chỗ đông người. Nghe lời bàn tán xung quanh, cậu cũng tò mò. Ngẩng đầu nhìn theo. Ánh mắt giao nhau. Vừa vặn đối diện với ánh mắt Tô Chỉ Nguyệt. Phải nói là thật sự rất xinh đẹp. Nhưng cậu cũng tự biết thân biết phận. Vì người bình thường còn khó nắm bắt.
Huống chi là kiểu cấp hoa khôi trường như cô ấy. Đi theo chỉ dẫn đến điểm đón của khoa máy tính. Đợi đến lượt mình, cậu tự giới thiệu ngắn gọn. Chào các anh chị, tôi tên là Tô Mặt, đăng ký chuyên ngành máy tính. Nghe giọng cậu nói, Tô Chỉ Nguyệt như sực nhớ ra điều gì đó. Trong mắt mang chút nghi ngờ và xác nhận. Lúc này trong lòng cậu đã táo bạo đoán ra. Chơi game với nhau lâu vậy. Giọng nói này cậu quá quen thuộc rồi. Ngay khi cậu điền xong thông tin, kéo vali chuẩn bị rời đi, giọng nói nhẹ nhàng của Tô Chỉ Nguyệt vang lên. Học đệ, để chị giúp cậu mang nhé. Khoảnh khắc ấy, cậu sững lại. Ngay cả học trưởng vừa định đứng dậy giúp, cũng bất ngờ. Những học sinh máy tính phía sau còn ngạc nhiên hơn. Lâm Vũ liếc nhìn bạn thân như nhìn thấy manh mối. Chắc chắn có nội tình. Học tỷ Tô, để em làm cho. Cậu định giành lại hành lý. Dù sao cũng ngại để con gái giúp. Thật sự hơi ngượng. Không được từ chối. Tô Chỉ Nguyệt dùng giọng rất nhỏ. Chỉ hai người nghe được. Khẽ nói, cậu sững người. Câu này nghe cứ như ai đó từng nói. Nhưng không nghĩ nhiều nữa. Dọc đường, tỷ lệ ngoái đầu quá cao. Rất nhiều người chú ý đến cậu. Anh bạn kia là ai vậy? Sao lại có học tỷ xinh đẹp dẫn đường thế kia? Còn để con gái mang giúp hành lý. Khi đến dưới lầu ký túc Nam, Tô Chỉ Nguyệt đưa lại hành lý cho cậu. Rồi xoay người chạy như thỏ con. Đây là lần đầu tiên cậu được đi riêng trên đường trong trường. Lại còn được hoa khôi đưa tận nơi. Trong lòng nói không vui là giả. Đúng lúc đó điện thoại reo lên. Là tin nhắn của quân sư, hôm nay có vui không? Cậu đáp, đoán trúng ghê. Hôm nay tớ thực sự tỏa sáng luôn. Không ngờ một câu nói đùa lại thành sự thật. Hôm nay nhập học. Thật sự gặp học tỷ xinh đẹp giúp mang hành lý. Hình như còn là hoa khôi trường. Quân sư nhắn lại, người ta có sinh không? Hoa khôi đại học Giang Thành, cậu nói xem có sinh không? Ngay sau đó quân sư gửi một sticker ngại ngùng. Này huynh đệ, ngượng cái gì chứ? Thế cậu có thích không? Có muốn theo đuổi hoa khôi không? Cậu bỗng thấy hơi bối rối. Trả lời vội, thôi đi. Cảm thấy không có cơ hội. Không chắc đâu, có ta ở đây mà. Chuyện này thì cậu 100% không tin. Có cậu mới càng không thể ấy. Sau đó đến ký túc xá nam của mình. Trong phòng đã có 3 người. Ai cũng đang bận dọn giường chiếu. Thấy cậu bước vào. Nam sinh giường gần cửa lập tức vui mừng. Lại thêm một huynh đệ nữa. Tớ tên Chu Nhiên. Ký túc xá nam phòng 204 chào mừng cậu. Sau khi giới thiệu xong, trong phòng còn một người giống cậu là dân bản địa Giang Thành. Tên là Trần Viễn. Nam sinh còn lại Trương Siêu bật cười to. Có 2 người bản địa rồi. Ra ngoài chơi khỏi lo bị lừa. Tình bạn con trai đơn giản là thế đấy. Anh em huynh đệ gọi qua gọi lại, thân quen ngay lập tức. Dọn dẹp xong giường chiếu. Chu Nhiên xoa bụng. Cười nói, mệt rồi, đi ăn thôi, tiện thể. Xem thử căng tin Đại học Giang Thành thế nào. 4 người vừa đi về phía nhà ăn. Trên đường, cậu lấy điện thoại ra. Gửi một tin nhắn cho quân sư. Hôm nay đi thám thính căng tin Đại học Giang Thành. Bên kia, sau khi đón tân sinh viên xong, ăn cơm với bạn thân, Tô Chỉ Nguyệt chuẩn bị rời đi. Nhìn thấy tin nhắn trên điện thoại. Vội kéo tay bạn thân, tớ vẫn hơi đói. Hay là tụi mình đi mua cốc trà sữa nhé. Lâm Vũ có phần hào hứng. Nhưng nghĩ rồi hơi ngờ vực. Cậu chẳng bảo trà sữa là kẻ thù vóc dáng còn gì. Tô Chỉ Nguyệt suy nghĩ một chút. Sau đó nghiêm mặt. Hôm nay tụi mình làm tình nguyện viên cả ngày. Tiêu hao bao nhiêu calo coi như chưa uống gì. Vừa kéo bạn thân đi. Cô vừa ngoảnh lại nhìn một cái. Trong lòng Tô Chỉ Nguyệt hơi mong chờ, lại được gặp nhau rồi. Chẳng bao lâu, cậu và bạn cùng phòng vào đến nhà ăn. Đây là căng tin Đại học Giang Thành sao? Nhìn chẳng khác gì phố ẩm thực. Nhưng đang đi dạo thì cậu thấy có gì đó là lạ. Nhiều người xung quanh chỉ trỏ về phía cậu. Còn thì thầm bàn tán. Chính là cậu ta đó. Nhìn ảnh trên diễn đàn trường đúng là đẹp trai thật. Bảo sao Hoa Khôi Tô còn đích thân đưa đến ký túc. Còn để học tỷ như Tô Chỉ Nguyệt xách hành lý giúp. Đúng là chẳng biết thương hoa tiếc ngọc gì cả. Trước lời bàn tán, cậu chỉ đành bất lực. Tìm được chỗ ngồi xong. Cậu định nhắn gọi Chu Nhiên mấy người qua. Thì bị một giọng nói ngắt lời, chào bạn học. Cho hỏi bọn mình ngồi đây được không? Cậu ngẩng đầu nhìn người vừa nói. Cả người sững sờ tại chỗ. Tô học tỷ. 2 người ngồi đi, tất nhiên rồi ạ. Thấy cậu hồi hộp thế, Tô Chỉ Nguyệt bật cười trộm. Cậu nói, cảm ơn học tỷ vì đã giúp lúc trước. Sau này để em mời 2 học tỷ ly trà nhé. Lâm Vũ vốn định từ chối. Vì biết tính cách bạn thân. Luôn không nhận đồ của người khác giới. Không ngờ Tô Chỉ Nguyệt lại cười duyên một tiếng, được thôi.
Vậy cảm ơn học đệ trước nhé. Đúng lúc đó, một người đàn ông đột nhiên xuất hiện phía sau cậu. Không nói không rằng, anh ta đưa cốc trà sữa về phía Tô Chỉ Nguyệt. Chỉ Nguyệt, anh vừa mua vị em thích nhất. Thấy người đến, Tô Chỉ Nguyệt lập tức mất hẳn nụ cười. Lạnh lùng nói, xin lỗi, tôi không nhận đồ của người lạ. Sao lại là người lạ được? Chúng ta quen nhau bao lâu rồi mà. Cậu làm gì vậy? Lâm Vũ lập tức sa sầm mặt. Chỉ Nguyệt sẽ không nhận đồ của cậu đâu. Mang về đi. Triệu San đặt trà sữa xuống. Vỗ ngực nói, cậu biết rõ mà. Từng ấy năm chưa từng buông bỏ. Tớ thật sự thích em. Triệu San càng nói càng kích động. Cả người tiến lại gần Tô Chỉ Nguyệt. Khuyên em tránh xa họ đi. Thấy vậy, cậu lập tức chắn trước mặt Triệu San. Phải nói rằng, chiều cao 1m85 khiến cậu rất tự tin. Nghe động tĩnh bên này, không ít người trong căng tin nhìn qua. Mặt Triệu San hơi sầm lại. Ngẩng đầu nhìn cậu, ánh mắt nguy hiểm. Chuyện này không liên quan đến mày. Tránh ra chỗ khác. Không thì đừng trách tao không khách sáo. Ngay sau đó, Tô Chỉ Nguyệt được Lâm Vũ bảo vệ phía sau. Bỗng bước ra phía trước. Mở nắp cốc trà sữa rồi hắt thẳng lên người hắn. Tô Chỉ Nguyệt lạnh lùng, tôi không cho phép anh mắng cậu ấy. Cậu khựng lại. Hơi bất ngờ. Không phải mình đang làm anh hùng cứu mỹ nhân sao? Sao lại thành ra được học tỷ bảo vệ thế này? Lâm Vũ quay sang, đầy kinh ngạc. Theo cô biết Tô Chỉ Nguyệt, không giống kiểu người dám nói mấy lời này trước đám đông. Mà Triệu San ướt như chuột lột. Còn đứng thêm chắc sẽ bị cười chết. Anh ta tức giận quay người bỏ đi. Lúc này, Tô Chỉ Nguyệt mới như sực tỉnh. Lặng lẽ lùi lại 2 bước. Lấy tay che miệng. Trong lòng hơi hoảng. Mình vừa làm gì vậy? Vừa nói cái gì thế? Thế này dễ khiến người ta hiểu lầm lắm. Cô lén liếc nhìn cậu. Thấy cậu không có biểu cảm gì đặc biệt. Mới thở phào nhẹ nhõm. Không hổ là học đệ khoa máy tính. Thấy học tỷ gặp chuyện liền xông pha nghĩa khí. Lâm Vũ đứng bên vỗ vai cậu. Nào, kết bạn đi chứ. Khi nào rảnh chị với Chỉ Nguyệt mời cậu một bữa. Xem như cảm ơn. Thấy vậy, cậu vội lấy điện thoại quét mã. Vừa quét xong định cất đi. Thì Tô Chỉ Nguyệt đưa điện thoại cho cậu. Không ngần ngại gửi yêu cầu kết bạn. Yêu cầu kết bạn đã được chấp nhận. Gió nhẹ và ánh trăng là tên tài khoản của học tỷ sao? Nghe hay thật, không hiểu sao. Cậu lại nhớ đến cái tên bạn trong danh bạ là quân sư. Chiến thần bạo long vô địch. Đúng là khác biệt một trời một vực. Sau đó hai người rời đi. Xung quanh vẫn có người nhìn. Cậu tự nhiên thấy ngồi cũng không yên. Vội vàng nhắn tin cho Trương Siêu. Rồi quay về ký túc xá một mình. Ngồi trên giường, cậu mở khung chat với quân sư. Cậu nhắn, cậu không tin nổi đâu. Tớ hôm nay đã làm một việc không thể tưởng tượng. Chẳng lẽ giống mấy tình tiết phim thần tượng. Hoa khôi gặp rắc rối, vừa khéo cậu có mặt. Ra tay nghĩa hiệp đúng lúc. Sự thật thì đúng là hơi giống như cậu nói. Nói giúp thì cũng không hẳn. Mà cuối cùng lại thành ra. Bị học tỷ Tô bảo vệ cơ. Cảm giác thật sự kỳ lạ và khó tin. Lúc này trở về ký túc xá. Tô Chỉ Nguyệt nằm trên giường. Nhìn tin nhắn trong khung chat. Khóe miệng không nhịn được cong lên. Lúc này Lâm Vũ mở cửa bước vào. Vừa mới đến nơi. Đã thấy bạn thân nằm đó như người thất tình. Tớ nhận ra rồi. Từ khi cậu quen cái người chơi game cùng kia. Cậu thay đổi hẳn luôn. Cậu xem còn đâu khí chất nữ thần lạnh lùng ngày nào. Tô Chỉ Nguyệt nghe xong mặt đỏ bừng. Lập tức phản bác, làm gì có chuyện đó. Rồi lại dò hỏi một cách lấp lửng. Này, quân sự năm nhất. Phải bắt đầu từ ngày mai đúng không? Lâm Vũ nghĩ một lúc rồi gật đầu, chắc là vậy. Sao vậy? Cậu cũng quan tâm quân sự năm nhất à? Đừng nói là để ý học đệ rồi nha. Là ai? Tớ gặp chưa? Có đẹp trai không? Tô Chỉ Nguyệt chột dạ, không có. Chỉ là, một người họ hàng xa năm nay cũng đậu Giang Thành. Nghe vậy, Lâm Vũ lập tức mất hứng. Sáng hôm sau quân sự. Thời tiết đặc biệt oi bức. Các huấn luyện viên thì rất biết khuấy động. Đã là huấn luyện quân sự, thì không thể thiếu tiết mục hát đối. Sao nào, có ai muốn lên biểu diễn không? Trong hàng ai cũng nhìn nhau. Thỉnh thoảng còn đẩy đẩy bạn bên cạnh. Huấn luyện viên cười nhạt, không ai xung phong à? Vậy thì tôi chỉ đành chỉ định nhé. Ngay lúc chuẩn bị gọi tên, để chọn ra người may mắn, một nữ huấn luyện viên mạnh mẽ bước tới. Tớ dẫn đội tiếng Anh, muốn đấu tài năng với các cậu. Muốn thi đấu với khoa máy tính các cậu một trận. Cô huấn luyện viên còn nhắc khéo. Ai có tài thì nhớ thể hiện nhé. Đội tiếng Anh tớ dẫn. Toàn là nữ sinh xinh đẹp đấy. Lập tức cả hàng máy tính xôn xao. Dù khoa máy tính cũng có vài nữ sinh, nhưng so với khoa tiếng Anh thì còn thua xa. Nhìn qua một lượt, đội tiếng Anh gần như toàn con gái.
Thỉnh thoảng mới thấy 2-3 nam sinh. Ghen tị với mấy ông đó thật. Chu Nhiên nhìn đám nữ sinh phía bên kia, thở dài. Không nhịn được thốt lên. Trương Siêu lúc này ngồi thẳng lưng. Các cậu có phát hiện ra không? Hàng thứ hai bên đó có 2 cô gái. Hình như cứ nhìn tôi mãi. Chu Nhiên nghe vậy liền nhìn theo hướng Trương Siêu chỉ. Chà, 2 em đó nhìn được thật. Đặc biệt là cô ngồi bên trái. Cùng lúc đó, bên đội tiếng Anh khẽ hỏi nhỏ. Là cậu ta hả, Tô Chỉ Nguyệt? Tô Chỉ Nguyệt khẽ gật đầu. Ánh mắt vẫn dán chặt vào người cậu. Không rời lấy một giây. Cuối cùng cũng gặp lại rồi. Ánh mắt Tô Chỉ Nguyệt rực cháy. Giọng nói kiên định, lần này em sẽ không buông tay nữa. Nghĩ đến việc sắp được xem các bạn nữ biểu diễn. Mấy nam sinh khoa máy tính. Ai nấy đều như được tiêm máu gà. Đúng lúc nữ huấn luyện viên đang tìm người. Tô Chỉ Nguyệt giơ tay lên, thưa cô. Em muốn thử một chút. Cả hai đội lập tức vỗ tay vang dội. Thỉnh thoảng còn có vài tiếng hò reo. Khi Tô Chỉ Nguyệt từ từ bước đến gần đội máy tính, mọi người mới nhìn rõ người lên biểu diễn. Là một cô gái chẳng chút e dè. Cả người tràn đầy sức sống. Lập tức thu hút ánh nhìn của các nam sinh. Dù chỉ mặc đồng phục quân sự đơn giản, vẫn khó che đi dáng người mảnh mai cân đối. Gương mặt tinh xảo của Tô Chỉ Nguyệt, kết hợp làn da trắng mịn, dù bị nắng chiếu cả buổi sáng, cũng chỉ hơi ửng hồng dễ thương, càng làm tăng vẻ đáng yêu động lòng. Trương Siêu chỉ vào Tô Chỉ Nguyệt, mặt đầy đắc ý cười bảo. Vừa rồi nhìn trộm tớ đó là cô ấy. Mấy người đừng mơ, người ta thích tớ cơ. Trần Viễn lắc đầu. Tớ thấy lúc cô ấy đi tới, ánh mắt hình như cứ dao động mãi. Lúc này Tô Chỉ Nguyệt đã đứng giữa hai đội. Chào mọi người, mình là Tô Chỉ Nguyệt Lâm Thành Nhân. Cấp 3 mình từng học ở Giang Thành Bình Sang. Nói đến đây, cô ấy dừng lại một chút, rồi nhẹ nhàng rời ánh mắt, đặc biệt nhìn về phía đội của bạn. Như năm lớp 11. Vì một vài lý do đã chuyển sang. Cái tên này nghe quen quá. Hình như từng nghe ở đâu rồi thì phải. Chu Nhiên nhắc nhỏ bạn một câu. Cô ấy cũng học giống cậu đấy. Dù chỉ học 1 năm. Cậu có quen không? Bạn ngẫm nghĩ một hồi, rồi lắc đầu. Không nhớ nổi. Bình Sang nhiều người quá. Sao mà quen hết được? Nữ huấn luyện viên nhìn Tô Chỉ Nguyệt. Giọng nói cũng dịu dàng hẳn. Em định biểu diễn gì vậy? Tô Chỉ Nguyệt nghĩ một lúc, hồi ức thanh xuân. Em muốn hát tặng một người. Nữ huấn luyện viên hơi thắc mắc. Người đó đang có mặt tại đây sao? Tô Chỉ Nguyệt khẽ gật đầu. Với em, người đó rất quan trọng. Hai đội nghe xong, lập tức hóng chuyện rôm rả. Trời ơi là ai vậy? Gặp được cô gái xinh thế này để ý thật có phúc. Khiến mọi người lại nhớ đến hôm qua. Hoa Khôi học viện chủ động xách hành lý giúp tân sinh viên. Cả đội khoa máy tính nhìn quanh, như đang truy tìm nội gián. Nữ huấn luyện viên lúc này vỗ tay ra hiệu trật tự. Tên bài hát em muốn biểu diễn là gì? Tô Chỉ Nguyệt hít sâu một hơi, rồi nhẹ giọng đáp. Trái tim mạnh mẽ, mong mọi người sẽ thích. Giọng hát dịu dàng vang lên. Dù chỉ là hát mộc, cũng đủ khiến mọi người say mê. Bài hát vừa dứt, cả sân vang dội tiếng hò reo. Chưa kịp để nữ huấn luyện viên nói, Tô Chỉ Nguyệt đã chủ động đi về phía đội máy tính. Đi nhầm rồi à? Nữ huấn luyện viên nhìn theo bóng Tô Chỉ Nguyệt, vô thức gọi một tiếng. Tô Chỉ Nguyệt đi tới hàng sau đội bạn đang đứng, nhìn bạn với ánh mắt khó hiểu. Bạn có thể hát một bài được không? Bạn sững người, chỉ vào mình. Cô gọi tôi à? Tô Chỉ Nguyệt nhẹ nhàng gật đầu. Đôi mắt to long lanh nhìn bạn. Có thể nói chuyện riêng với tôi một lát không? Dưới ánh nhìn của mọi người, hai người đi sang một bên, nhưng cũng không gây quá nhiều bàn tán. Bị nữ sinh gọi biểu diễn thường hay ngại ngùng. Ai cũng nghĩ bạn đang muốn kéo dài thời gian. Chỉ có Trương Siêu và Chu Nhiên tức tối. Nữ thần ngọt ngào sao lại không chọn tôi chứ? Còn chuyện hát hò, bạn vẫn hơi do dự. Thật ra tôi hát không hay lắm. Hay là thôi nhé? Bạn hát rất hay mà. Khoan đã, cô quen tôi à? Ở Bình Sang. Tô Chỉ Nguyệt ngoan ngoãn gật đầu. Nhưng tôi không ngờ là anh lại chẳng nhớ gì về tôi. Lúc nói câu sau cùng, cô ấy mang chút ấm ức trong giọng. Xin lỗi. Có lẽ trí nhớ tôi không tốt lắm. Mà cô nghe tôi hát bao giờ? Tôi không nhớ từng hát ở trường. Không phải ở trường, mà ở quán net gần đó. Ánh mắt Tô Chỉ Nguyệt càng thêm nghiêm túc. Cái nhìn dành cho bạn càng thêm dịu dàng. Thoáng chốc, bạn như có chút ấn tượng. Ký ức về lần chơi net thời cấp 3 ùa về. Cô là cô bé gầy gò nép ở góc phòng hôm đó, cô bé nhỏ xíu trốn trong góc hôm ấy. Anh Tô Mặc, cuối cùng anh cũng nhớ ra rồi. Tô Chỉ Nguyệt nở nụ cười ngọt ngào. Lúc đó anh còn tưởng em là trẻ đi lạc. Khi đó,
Anh coi em như con nít nhà ai lạc mất. Tôi nhớ rõ trong phòng nét. Anh coi tôi là đứa bé hoàn toàn. Còn kể chuyện cổ tích cho tôi nghe nữa. Tô Chỉ Nguyệt vừa nói vừa bật cười. Nhưng cười xong, mắt cô lại hoe đỏ. Giọng cũng nghẹn lại. Trước đây chưa từng có ai kể chuyện cổ tích cho em. Anh là người đầu tiên cũng là duy nhất. Bạn hơi ngại ngùng cười nhẹ. Ấn tượng về Tô Chỉ Nguyệt. Lúc đó bạn thật lòng nghĩ cô ấy chỉ là trẻ con. Chẳng thể ngờ được rằng cô ấy lại là bạn cùng trường cấp 3 với mình. Bây giờ còn học cùng đại học. Hồi đó Tô Chỉ Nguyệt ngoài việc nhỏ con, tính cách còn hơi hướng nội, cực kỳ ít nói. Khi đưa cô ấy đến đồn cảnh sát hôm ấy, bạn đã biết sơ qua về hoàn cảnh của cô ấy. Hình như là được người khác nhận nuôi. Nhưng sau khi nhà đó có con ruột, Tô Chỉ Nguyệt liền trở thành người dư thừa. Nhưng giờ đây cô ấy rạng rỡ như ánh nắng, tự tin và tỏa sáng. Xinh đẹp đáng yêu. Chỉ 2 năm mà thay đổi lớn vậy sao? Thấy Tô Chỉ Nguyệt ngập ngừng. Có lẽ cô có điều khó nói. Bạn cũng không hỏi thêm. Có thể hát lại cho tôi nghe bài bạn từng hát trong quán net hôm đó không? Bạn suy nghĩ rồi hỏi dò. Là bài Ngôi sao sáng nhất đêm nay à? Ừ, hay lắm. Tô Chỉ Nguyệt nói rồi lại thầm bổ sung trong lòng. Tên bài hát giống như anh vậy. Sau đó dưới tiếng gọi của mọi người, bạn bước ra giữa hai đội. Xin lỗi vừa rồi làm chậm một chút. Ngôi sao sáng nhất đêm nay tặng mọi người. Trở lại đội hình. Tô Chỉ Nguyệt ngẩng đầu nhìn theo. Bỗng bị Đường Y Y kéo tay. Tô Chỉ Nguyệt cậu gan thật đấy. Câu vừa rồi muốn tặng bài hát cho một người. Chẳng phải là tỏ tình à? Tô Chỉ Nguyệt nghĩ kỹ rồi đáp. Cũng tính là, mà không cũng được. Dù sao sau này vẫn còn nhiều cơ hội. Đường Y nhìn bạn cười một tiếng, cậu ấy khá đẹp trai. Bảo sao cậu luôn nhớ mãi không quên. Lúc này bạn khẽ nghĩ đến lời bài hát. Làm ấm giọng rồi bắt đầu cất tiếng hát. Huấn luyện viên và vài người bạn đều trợn tròn mắt. Trời ơi hay thế à? Tưởng bạn cứ ậm ừ là vì hát dở. Ai ngờ lại hay như thế. Ba người bạn cùng phòng bạn cũng sững sờ. Không ngờ cậu lại giỏi đến vậy. Còn trong phòng nữ 204, mau nhìn confession trường mình. Đưa điện thoại ra trước mặt hai người. Nam sinh này vừa đẹp trai vừa hát hay. Giọng cũng siêu cuốn. Tân sinh viên năm nay đúng là toàn nhân tài. Ánh mắt của cô gái nhìn cậu ấy lúc hát. Cương chiều quá thể. Hình như còn cứ cười mãi với cậu ấy. Ngọt quá trời, tôi cũng đu couple này. Nhưng ngay sau đó không để ý. Điện thoại trong tay Hàn Lệ bị Tô Chỉ Nguyệt giật lấy. Giọng nói cũng mang theo vẻ lạnh nhạt. Hợp đôi sao, tôi thấy cũng thường thôi. À mà tôi khát nước. Tôi đi mua nước uống. Mấy cậu có muốn gì không? Lâm Vũ lắc đầu, tớ có nước trái cây, cậu muốn không? Tớ có rồi, muốn uống lạnh cơ. Tô Chỉ Nguyệt không ngoái đầu, bước thẳng ra khỏi phòng. Chỉ để lại Hàn Lệ và Lâm Vũ nhìn nhau. Cậu có cảm thấy vừa rồi trong thoáng chốc có chút khí lạnh không? Cùng lúc đó, sân trường nắng gắt. Ai nấy đều mồ hôi đầm đìa. Thời tiết càng lúc càng oi bức. Ngay khi vừa được lệnh nghỉ tại chỗ, tân sinh viên lập tức hò reo. Ai cũng tranh nhau tìm bóng râm. Cổ họng khô rát, ơi nước đâu rồi? Trương Siêu lắc đầu. Chỉ vào thùng rác bên cạnh, uống hết từ lâu rồi, vứt luôn rồi. Trần Viễn ngẩn ra khi thấy vậy. Sau đó cười hỏi Nhiên ca. Sao không hỏi tớ có mang nước không? Chu Nhiên cười khẩy, sáng nay tớ nhìn rồi. Căn bản là không mang. Trần Viễn cười trừ, tớ không mang thật. Nhưng tớ có bạn gái rồi. Lát nữa bạn gái mang đến cho. Câu này vừa dứt, ba người còn lại của phòng lập tức im lặng. Trong ký túc xá 4 người thì chỉ mình Trần Viễn có bạn gái. Lại còn yêu từ cấp 3. Đúng là chuyện đáng để khoe khoang. Trần Viễn mặt mày đắc ý, không tin được. Không lẽ đến giờ vẫn có người chưa có bạn gái? Dù bực nhưng cũng chẳng làm gì được. Vì học cùng một trường, còn huấn luyện quân sự chung. Để khoe bạn gái xinh đẹp, Trần Viễn cố tình không mang nước, mà nhờ bạn gái chuẩn bị thêm một chai. Không bao lâu sau, một cô gái dáng người cân đối cầm chai nước, bước đến chỗ 4 người các cậu. Cô ấy đến bên cạnh Trần Viễn, đưa chai nước trong tay ra ân cần, mệt rồi à? Uống nhiều chút nhé. Cảnh này khiến ba người còn lại vô cùng ghen tị. Nam sinh nào thấy cũng phải trầm trồ. Trần Viễn uống một hơi hơn nửa chai, còn liên tục phát ra tiếng thỏa mãn sung sướng. Giới thiệu với mấy cậu, đây là bạn gái tớ. Tiếc thật, cậu đẹp trai thế, mà vẫn chưa có bạn gái à? Khi Trần Viễn còn định khoe mẽ thêm vài câu, thì Tô Chỉ Nguyệt bước đến. Ánh mắt nghịch ngợm đầy quan tâm nhìn bạn. Trời nóng thế này, cẩn thận kẻo say nắng. Đúng lúc tớ có dư một chai nước. Cậu uống đi nhé. Cảnh tượng ấy khiến tất cả sững sờ.
Không biết ai đó chỉ tay, mau nhìn bên kia. Hình như là hoa khôi của đại học. Chỉ thấy một bóng dáng xinh đẹp. Trên tay còn xách theo gì đó. Lập tức thu hút ánh nhìn của tất cả mọi người. Còn đẹp hơn cả ảnh. Đẹp quá đi mất. Đây chính là hoa khôi của đại học Giang sao. Nhưng sự lạnh lùng quyến rũ của Tô Chỉ Nguyệt xưa nay luôn nổi tiếng ở trường. Hầu như không tham gia hoạt động gì. Vậy hôm nay là thế nào? Sao lại đột nhiên đến sân huấn luyện? Bạn nhìn về phía Tô Chỉ Nguyệt đầy nghi hoặc. Hôm nay học tỷ trông có gì đó khác lạ. Nhớ là hôm qua lúc chào đón tân sinh viên cô ấy còn cười. Giờ lại thấy xa cách, lạnh lùng hẳn. Dưới ánh nhìn của mọi người, Tô Chỉ Nguyệt chậm lại một bước. Nhìn quanh như đang tìm kiếm ai đó. Nhìn kìa, hình như học tỷ đang cầm gì đó. Lúc này ngoài bạn ra, ba người còn lại trong phòng mới sực tỉnh. Trên mặt toàn là vẻ kinh ngạc. Cực kỳ sững sờ. Lối đi của học tỷ Tô hình như chính là hướng mấy người họ. Lập tức phấn khích vô cùng. Trời ơi, cuối cùng cũng được gặp hoa khôi trong truyền thuyết của Giang Thành. Thấy Tô Chỉ Nguyệt ngày càng đến gần, tim mọi người xung quanh cũng đập nhanh hơn hẳn. Mọi người vừa nãy còn trầm trồ Tô Chỉ Nguyệt, lúc này đều bị lu mờ. Thật ra nói về ngoại hình, Tô Chỉ Nguyệt cũng không kém bao nhiêu. Nhưng điểm khác biệt lớn nhất là khí chất. Tô Chỉ Nguyệt thiên về ngọt ngào hoạt bát. Còn Tô Chỉ Nguyệt lại mang phong cách chị đẹp lạnh lùng. Nói đến thân hình thì khỏi bàn. Ai hiểu thì tự hiểu. Nhưng điều khiến phản ứng mọi người mãnh liệt nhất vẫn là thân phận. Với danh tiếng hoa khôi cao lãnh vang xa. Ở phương diện này, cô ấy hơn Tô Chỉ Nguyệt không chỉ một chút. Nhìn Tô Chỉ Nguyệt như sao vây quanh trăng sáng. Tô Chỉ Nguyệt luôn có cảm giác bị địch ý bủa vây. Sau đó Tô Chỉ Nguyệt bước đến trước mặt bạn đang ngẩn người. Chậm rãi đưa túi trong tay ra, trời nóng vậy. Chắc là rất khát. Cái này cho cậu. Một câu rất nhẹ, nhưng giọng nói lại cực kỳ dễ nghe. Mọi người nhìn cảnh này, gần như toàn bộ đều sững sờ kinh ngạc. Chuyện gì vậy, tớ không nhìn nhầm chứ? Ngay ngày đầu huấn luyện, hoa khôi cao lãnh của Giang Thành đích thân mang nước cho tân sinh viên. Này anh bạn, cậu dựa vào đâu vậy nói thật? Ngoài việc đẹp trai, cao giáo, hát lại hay, cậu còn có gì? Cậu là cái gì chứ? Lúc này từng nam sinh đều như tan vỡ trong lòng. Ngay cả các huấn luyện viên cũng không khỏi trầm trồ. Dù đã gặp không ít nữ sinh tặng nước cho nam sinh, nhưng xinh đẹp và khí chất như thế này, thật chưa từng thấy. Hơn nữa người mang nước còn không chỉ có một. Cạnh bên còn có một người. Là Tô Chỉ Nguyệt dễ thương ngọt ngào. Bạn nhận túi nước và nhìn thử. Bên trong không chỉ có một chai. Cảm ơn học tỷ, còn mang cho cả bạn cùng phòng. Tô Chỉ Nguyệt nhẹ nhàng nói. Chu Nhiên và Trương Siêu sững người. Còn có bọn tớ nữa hả? Đây là học tỷ hoa khôi sao? Chu đáo quá đi mất. Ngay lúc đó Tô Chỉ Nguyệt cúi đầu nhỏ giọng xin lỗi. Tớ quên mất cậu còn có bạn cùng phòng. Dù giờ cậu đã có rất nhiều người quan tâm, nhưng Tô Chỉ Nguyệt vẫn kiên quyết đưa chai nước trong tay cho bạn. Bạn gật đầu vội vàng cảm ơn, nhưng vừa cầm lấy, ngẩng đầu định giải thích với Tô học tỷ. Khoảnh khắc ấy, bạn bỗng cảm thấy một luồng áp lực ập tới. Tô Chỉ Nguyệt quay sang nhìn Tô Chỉ Nguyệt, nhẹ giọng nhắc nhở, học muội, trời nóng vậy. Lát nữa cậu còn phải huấn luyện đấy, nên giữ lại một chai uống đi. Nói xong Tô Chỉ Nguyệt liền lấy lại chai nước trong tay bạn, rồi nhét lại vào lòng Tô Chỉ Nguyệt, học tỷ đây. Cảm ơn cậu đã quan tâm, nhưng tớ không khát. Với lại tớ cũng có mang nước. Chai này là tớ chuẩn bị riêng cho ca ca Tô mặc. Tớ sẽ không lấy lại đâu. Tô Chỉ Nguyệt liếc nhìn, lạnh lùng lặp lại 4 chữ ấy. Ngữ điệu nhấn mạnh từng từ. Tô Chỉ Nguyệt nhìn bạn, giọng đầy lạnh lẽo. Sao nghe có vẻ như mắng người vậy? Bạn vừa nghĩ vừa nở nụ cười vô hại, không có, hồi cấp 3 quen. Vì tôi lớn tuổi hơn nên gọi em gái. Tô Chỉ Nguyệt mỉm cười nhạt, vậy tôi lớn hơn cậu. Cậu cũng nên gọi tôi là tỷ tỷ nhỉ. Một câu đơn giản như thế, khiến bạn run cả tay. Lòng rối loạn như tơ vò. Rất muốn rút điện thoại cầu cứu quân sư. Ngay lúc đó, Tô Chỉ Nguyệt liền đẩy tay Tô Chỉ Nguyệt ra. Sau đó đứng chắn trước mặt bạn. Học tỷ, xin chú ý một chút. Cách chị đang làm là đang trêu ghẹo ca ca Tô mặc đấy. Tô Chỉ Nguyệt thu tay lại. Mặt bình thản, thế thì chưa tính là trêu đâu. Cô có thể gọi anh ấy là ca ca. Thì tất nhiên tôi cũng có thể. Bảo anh ấy gọi tôi là tỷ tỷ. Chị đúng là ngụy biện. Tô Chỉ Nguyệt có phần sốt ruột, sao giống nhau được. Em và ca ca Tô mặc quen từ lớp 10 rồi. Được gọi là ca ca là rất thân rồi. Với Tô Chỉ Nguyệt thì, tuy không quen Tô Chỉ Nguyệt, nhưng chơi game với bạn đã lâu như vậy. Vậy mà chưa từng nghe bạn nhắc tới cô gái tên Tô Chỉ Nguyệt này. Dựa theo hiểu biết rõ ràng về bạn trong game,
Tô Chỉ Nguyệt tin rằng với tính cách của bạn, không thể nào giấu giếm chuyện thế này. Vậy nên bạn và Tô Chỉ Nguyệt có lẽ chỉ là quen biết. Chỉ vậy thôi, không thân như cô ấy nói. Ít nhất trong lòng bạn là vậy. Phân tích xong, Tô Chỉ Nguyệt cảm thấy nắm chắc phần thắng. Bạn học, nếu hai người quen từ lớp 10, gọi là ca ca cũng chẳng vấn đề gì. Nhưng Tô Mặc là tân sinh viên khoa máy tính của Giang Thành. Còn tôi là học tỷ năm 2 cùng khoa. Bảo cậu ấy gọi tôi là tỷ tỷ, cũng đâu quá đáng chứ. Tô Chỉ Nguyệt suy nghĩ một chút, cuối cùng cũng quyết định, vậy em không gọi là ca ca nữa. Chị cũng không được bảo anh ấy gọi chị là tỷ tỷ nhé. Được thôi, tôi đồng ý. Nói là giữ lời nhé. Thấy mọi thứ diễn ra thuận lợi, Tô Chỉ Nguyệt khựng lại, cảm giác như bị sập bẫy ai đó. Dù hiện tại chưa nhận ra mình bị lừa, nhưng người ngoài nhìn vào là hiểu ngay mánh khóe. Thành ra không khỏi cảm thán. Chiêu học tỷ thật sự thiên biến vạn hóa. So với học tỷ, Tô Chỉ Nguyệt vẫn quá ngây thơ. Chai nước này coi như cảm ơn cậu. Vì chuyện hôm qua đã giúp tôi trong căn tin. Một chút quà nhỏ thôi. Đừng nghĩ nhiều làm gì. Nghe nói là quà cảm ơn xong rồi. Bên cạnh Tô Chỉ Nguyệt cười rạng rỡ. Thở phào nhẹ nhõm trong chớp mắt. Đi đi, đừng nghĩ nhiều nữa. Tô Chỉ Nguyệt đưa tay ngăn lại. Nói xong câu đó liền quay người rời đi. Sao gọi là đừng nghĩ nhiều? Bạn hơi nghi hoặc khó hiểu. Khi hai cô rời đi, bạn quay lại liền thấy Chu Nhiên, Trương Siêu tròn mắt. Nhìn bạn đầy vẻ kinh ngạc. Chỉ có Chu Nhiên là đỡ hơn chút. Có lẽ do bạn gái anh ta đứng cạnh. Là Viên Lộ. Chu Nhiên nhìn bạn sùng bái, chỉ tôi đi. Sao cậu có thể cưa được hai cực phẩm thế này? Mở lớp tôi quỳ học cũng chịu, bạn bất lực. Vội vàng giải thích, không như các cậu nghĩ đâu. Chia nước ra đi đã. Khát quá rồi. Chu Nhiên và Trương Siêu nhận nước, ngửa cổ tu ngay. Uống sạch một hơi. Đây là nước do Hoa Khôi Trường đưa tận tay. Ngọt thật đấy, mà Chu Nhiên cũng rất bất đắc dĩ. Ban đầu còn định nhân lúc quân huấn, nhờ bạn gái tự tay mang nước đến thể hiện tí. Ai ngờ vừa thấy Tô Chỉ Nguyệt mang nước. Tuy sốc thật, nhưng còn miễn cưỡng chấp nhận được. Nhưng đến khi thấy Tô Chỉ Nguyệt, Hoa Khôi Tô của Giang Thành đích thân mang nước, thì thật sự cạn lời. Dù là Tô Chỉ Nguyệt hay Tô Chỉ Nguyệt, cũng đều vượt xa bạn gái anh ta. Những bạn học bên cạnh càng thêm kích động. Lập tức vây lấy bạn. Đã quen biết Hoa Khôi Tô rồi. Chắc cậu cũng quen bạn thân của cô ấy nhỉ? Giới thiệu giúp một người đi. Trước bao lời hỏi han, bàn tán, bạn cố giải thích. Không có quan hệ đặc biệt với học tỷ Tô đâu. Chỉ là bạn bè bình thường thôi. Nhưng lời giải thích ấy, cơ bản chẳng ai tin. Mọi người không moi thêm được gì. Ồn ào một lúc rồi cũng giải tán. Khi buổi diễn quân huấn cuối cùng kết thúc, Chu Nhiên và Trương Siêu cảm giảm trở về ký túc. Cuối cùng cái quân huấn chết tiệt này cũng xong. Nằm dài trên giường, rút điện thoại ra. Liên tục gửi vài tin nhắn cho quân sư. Chuyện là tớ có thằng bạn. Muốn hẹn gặp một cô gái. Nhưng lại không biết nói sao cho tự nhiên. Cùng lúc đó, ký túc nữ 204. Tô Chỉ Nguyệt nhìn điện thoại cười khẽ. Được rồi, nếu đã vậy. Để quân sư đây chỉ điểm cho chút ít. Vừa định gõ chữ trả lời. Tô Chỉ Nguyệt bỗng như nghĩ đến gì đó. Ngón tay từ từ dừng lại. Nhỡ đâu là nhờ mình. Đi hẹn hộ cô gái tên Tô Chỉ Nguyệt thì sao? Thậm chí ngay cả bản thân cậu ấy cũng không hiểu vì sao. Lại đột nhiên nghĩ đến Tô Chỉ Nguyệt. Có lẽ vì ánh mắt Tô Chỉ Nguyệt nhìn bạn lúc quân huấn luôn có chút gì đó đặc biệt. Cộng thêm lời đồn từ bạn cùng phòng. Và đám ăn dưa trên diễn đàn cổ vũ đủ kiểu. Bình luận cứ như Tô Chỉ Nguyệt và Tô Mặc mới thật sự là cặp đôi trời sinh trong mắt người khác. Lúc này, cô chợt nhớ đến đoạn trò chuyện với bạn hôm đón tân sinh. Khi đó bạn nói theo đuổi Hoa Khôi thì thôi đi. Cảm thấy không có cửa. Giờ phút này, quân sư bụng đen lại bị lấy làm công cụ. Thì thôi, giúp cậu tỏ tình thành công vậy. Thế này nhé, tôi chỉ cho cậu một chỗ hay. Vừa tra mạng xong, nói rằng sau núi Giang Thành có hồ Thanh Liên. Phong cảnh đẹp lắm. Đáng để đi thử. Cảm ơn quân sư, thật chu đáo quá. Có cậu giúp, tôi yên tâm hẳn. Tô Chỉ Nguyệt chỉnh lại tư thế. Khóe môi dần hiện lên nụ cười mơ tưởng. Hồ Thanh Liên đúng là thánh địa hẹn hò nổi tiếng Giang Thành. Nhưng điều kiện là không phải mùa hè. Càng không phải buổi tối. Vì khi bật đèn đường, nơi đó thành ổ muỗi cực lớn. Còn muốn hẹn hò ở đó sao? Xin lỗi nhé, Giang Thành ban đêm không có tiếng hôn. Cũng chẳng có tiếng nũng nịu. Chỉ toàn là tiếng vỗ muỗi bép bép vang dội khắp nơi. Kế hoạch của Tô Chỉ Nguyệt là khiến hai người họ bỏ cuộc giữa chừng. Ngay lúc đó, bạn cùng phòng Hàn Lệ gửi đến một tin nhắn. Là một tấm ảnh. Mà trong ảnh là Tô Mặc và Tô Chỉ Nguyệt. Chị Nguyệt,
xem tôi gặp ai ở cửa hàng trường nè. Tô Mặc và Tô Chỉ Nguyệt. Khuya thế này, hai người đó định đi đâu đây? Chẳng lẽ là hẹn hò sao? Mà nhìn cũng đẹp đôi thật đó chứ. Tình yêu ngọt ngào thế này làm tôi muốn phát điên. Vừa nhìn ảnh vừa nói trong nước mắt. Ánh mắt Tô Chỉ Nguyệt dần trở nên lạnh lẽo. Lập tức nhắn tin cho bạn. À, thời tiết nóng thế này. Nhớ mặc áo thun quần đùi khi đi Thanh Liên Hồ nhé. Tô Chỉ Nguyệt giận phồng má. Giờ trong lòng chỉ có một mong ước. Mong mỗi đừng tha cho hai người đó. Bỗng một tiếng tinh. Tài khoản chính của Tô Chỉ Nguyệt nhận mấy tin nhắn liền. Điều khiến cô hơi bất ngờ là những tin nhắn đó lại do bạn gửi. Học tỷ Tô, xin lỗi vì làm phiền muộn vậy. Cảm ơn học tỷ đã mang nước lúc sáng. Nghe nói sau núi Giang Thành có hồ Thanh Liên đẹp lắm. Có thể mời học tỷ cùng đi dạo không? Tô Chỉ Nguyệt sững người tại chỗ. Người Tô Mặc muốn hẹn là mình. Bao nhiêu u sầu trong lòng bỗng chốc tan biến không còn sót lại. Thay vào đó là cảm xúc dâng trào. Không cần cảm ơn, tất nhiên là được rồi. Nhưng nghe nói nhiều mũi lắm. Nghe vậy bạn gãi đầu ngượng ngùng, vậy à? Chuyện đó mình thật sự không biết. Vậy thì không đi được rồi. Nếu để học tỷ bị muỗi đốt thì tội quá. Hay là để mình mời học tỷ ăn một bữa nhé? Hay là để tôi mời học tỷ ăn một bữa nhé? Tô Chỉ Nguyệt lúc này tâm trạng rất tốt, đương nhiên không bận tâm. Cậu sắp xếp đi. Tôi đều ok cả. Vậy học tỷ buổi tối mấy giờ gặp nhau? Hoặc là tôi chờ tỷ ở đâu? Tô Chỉ Nguyệt nghĩ một lát, rồi khẽ mỉm cười. Vậy học đệ chờ tôi dưới ký túc xá được không? Ký túc nữ khu 03 nhé. Thấy tin nhắn này, bạn đột nhiên thấy hồi hộp. Đến chờ dưới ký túc, chẳng phải đặc quyền của bạn trai sao? Học tỷ Tô, tôi đến liền đây. 10 phút sau, bạn đeo khẩu trang, đến dưới ký túc nữ khu Bắc. Còn lý do đeo khẩu trang? Không còn cách nào, gần đây nổi quá. Ngay cửa ký túc, một nam sinh tướng mạo bình thường, nhìn cô gái trước mặt đầy tình cảm. Xin em nhận lấy đi. Cô nhận món quà. Khi thấy đồ bên trong, sắc mặt cô lập tức thay đổi. Anh Tô Mặc, đã là tấm lòng của anh thì em nhận trước đã. Nhưng chuyện làm bạn trai em thì đừng nhắc lại nữa. Vì lên đại học em muốn chuyên tâm học hành. Tạm thời chưa tính chuyện yêu đương. Bây giờ thì không được. Nhưng sau này thì chưa chắc. Một tiếng Anh khiến anh vui như mở cờ. Cứ lâu dài thì sẽ đổ thôi. Bạn chỉ biết thở dài lắc đầu bất lực. Không muốn xen vào chuyện người khác. Anh tiễn cô lên lầu xong, lại bất ngờ quay sang chỗ bạn. Anh bạn, cũng đang chờ bạn gái à? Bạn gật đầu. Sao thế, có chuyện gì à? Không có gì. Chỉ là thấy cậu cứ đi tới đi lui. Trông hơi nôn nóng rồi đó. Mới chờ được chút mà đã cuống lên rồi. Với tư cách người từng trải, anh khuyên cậu một câu. Theo đuổi con gái phải kiên nhẫn. Yêu đương không dễ thế đâu. Bạn nghe mà đơ người. Trong lòng không nhịn được nghĩ. Anh bạn, tôi bị màn hai người. Làm nổi da gà rớt hết rồi đây. Dù tôi cũng đang chờ con gái. Nhưng có vẻ tôi không giống anh. Có gì không giống? Này anh bạn, tôi nói thật nhé. Theo đuổi con gái đợi lâu tí cũng chẳng sao. Quan trọng là thành ý. Cậu xem, đến gặp người ta còn đeo khẩu trang. Thế là không thật lòng rồi đó. Tôi nói chứ, nhan sắc kém không sao. Miễn là có tài cũng được tính điểm. Còn nếu không có cả hai, thì cậu cao như vậy cũng phí. Nghe vậy bạn bèn đáp khác đi. Tôi không chờ bạn gái đâu. Tô Mặc ngẩn người. Tặng bạn ánh mắt kiểu người hiểu thì hiểu. Không phải bạn gái thì cũng bình thường thôi. Vậy thì càng phải cố gắng hơn. Cậu xem tôi mới theo đuổi 2 tháng. Đã có bước tiến nhanh chóng rồi. Giờ chắc là trên mức bạn bè. Chưa tới mức người yêu. Anh bạn cậu phải học hỏi đấy. Đúng lúc bạn nghe những lời này mà cạn lời, thì Tô Chỉ Nguyệt cuối cùng cũng xuống. Ngay lúc cô ấy xuất hiện, mọi ánh mắt đều đổ dồn về phía cô. Ngay cả Tô Mặc cũng ngây người. Anh ta vốn là sinh viên năm 2, nên rất rõ về Tô Chỉ Nguyệt. Trước kia từng thầm mến cô ấy. Từng thấy không ít nam sinh ưu tú cùng khóa. Dùng đủ cách để theo đuổi Tô Chỉ Nguyệt. Thậm chí là các thiếu gia học bá. Kết quả đều thất bại thảm hại. Tô Mặc tự an ủi mình. Dù sao ở Giang Thành cũng chẳng ai tán đổ được. Ngay sau đó Tô Mặc vỗ vai bạn. Nếu người cậu chờ là Tiểu Hoa Tô, chắc cậu đã chẳng sốt ruột đâu. Anh bạn, có khi nào cậu nghĩ đến tôi đang đợi đúng người đó? Tô Mặc như thể vừa nghe chuyện cười. Đừng đùa nữa anh bạn. Nằm mơ cũng phải có giới hạn chứ. Nhưng vừa nói xong nửa câu, Tô Mặc lập tức cứng họng. Bởi vì ngay sau đó, Tô Chỉ Nguyệt từ cửa ký túc đi từng bước nhỏ, thẳng tiến đến trước mặt bạn. Nói với giọng điệu có chút nũng nịu, xin lỗi.
đã để cậu chờ lâu rồi. Không sao ạ, học tỷ đợi là điều nên làm. Sau đó bạn quay lại nhìn anh bạn Tô Mặc. Xin lỗi nhé, tôi nghe không rõ cậu vừa nói gì. Tô Mặc đột nhiên lắp bắp, không có gì. Thật sự không nói gì cả. Sau đó bạn và Tô Chỉ Nguyệt chọn một lối ít người. Thật ra, bạn cũng chưa nghĩ ra nên dẫn học tỷ đi ăn đâu. Gần Đại học Giang Thành. Tuy có nhiều quán ăn thật đấy, nhưng hầu hết đều là tiệm nhỏ. Không gian thì đúng là không xứng tầm. Luôn cảm thấy chưa đủ xứng với học tỷ. Khách sạn Tân Loan là nơi bạn nghĩ đến. Thực ra gia cảnh bạn cũng khá tốt. Bố mẹ đều có công việc ổn định. Từ khi bạn đậu vào Giang Thành, họ càng vui mừng. Mỗi tháng đều gửi 3.000 tệ sinh hoạt phí. Không ngờ khi nghe tên khách sạn đó, Tô Chỉ Nguyệt lại hơi khựng lại. Rồi khẽ gật đầu và cười nói được thôi. Bạn liền ra vẫy xe bên đường cùng học tỷ. Chẳng mấy chốc đã đến nơi. Nhưng điều bạn không ngờ là vừa đưa Tô Chỉ Nguyệt bước vào, lập tức nhận được sự chào đón nồng nhiệt. Thậm chí quản lý sảnh khách sạn Tân Loan đích thân chạy ra tiếp đón, đưa hai người vào ngay phòng riêng sang trọng. Chỉ một lúc sau, bàn ăn đã đầy món ngon cùng rượu hảo hạng. Chưa gì bạn đã ngạc nhiên, tôi còn chưa gọi món mà. Đúng lúc này, một người đàn ông mặc vest, phong thái đầy lịch thiệp bước vào. Nét mặt tươi cười nhìn hai người. Đặc biệt còn cúi đầu với Tô Chỉ Nguyệt. Sau đó lịch sự giới thiệu, chào hai bạn. Tôi là chủ của nhà hàng này. Rất vinh hạnh được tiếp đón Tổng Giám Tô. Lời chưa dứt, Tô Chỉ Nguyệt ngắt lời bằng một cái ho nhẹ. Ông chủ liền đổi thái độ. Nếu có điều gì không hài lòng, cứ tìm tôi là được. Chúc hai bạn dùng bữa ngon miệng. Bạn có phần bối rối bất ngờ. Vội vàng đứng dậy bắt tay ông ta. Dù thấy lạ nhưng cũng không hỏi nhiều. Chỉ định dùng bữa tối sang trọng này. Hai người đã trò chuyện đủ điều. Học đệ, tôi ra ngoài đi vệ sinh chút. Tô Chỉ Nguyệt mỉm cười đứng dậy rời đi. Bạn lập tức lấy điện thoại ra. Nhìn lại số dư tài khoản. Xác nhận đủ tiền trong ví rồi. Cuối cùng mới nhẹ nhõm. May mà nghỉ hè tiết kiệm được kha khá. Chắc đủ thanh toán. Khi Tô Chỉ Nguyệt trở lại, nhìn trán bạn một cái. Sao trán cậu lại toát mồ hôi thế? Bạn vội lau và thở ra một hơi. Do mấy món này ăn nóng quá. Lúc đó ông chủ lại vào phòng riêng. Quay sang nhìn bạn. Do bạn là vị khách thứ 10.001 của Kim Loan, toàn bộ chi phí tối nay sẽ được miễn. Đồng thời bạn nhận được thẻ hội viên VIP. Từ nay về sau, chỉ cần là bạn, đều có thể hưởng dịch vụ tối nay. Với cấp độ cao nhất, bạn thầm nghi ngờ trong lòng. Chuyện này thật sao? Nhưng bên ngoài vẫn cười và cảm ơn. Tô Chỉ Nguyệt bên cạnh còn vỗ tay chúc mừng. Học đệ thật may mắn. Tôi cũng muốn hưởng ké vận may của cậu. Sau khi ăn uống no nê, hai người trở về Giang Thành. Trời cũng đã khá muộn. Không hiểu sao, đoạn đường chỉ hơn 10 phút mà đi nhanh quá. Sao đã đến ký túc xá rồi? Ký túc xá nữ khu 03. Tô Chỉ Nguyệt đi vài bước rồi, mới quay lại vẫy tay chào bạn. Cảm ơn vì bữa tối nhé. Hẹn gặp lại ngày mai. Sau khi xác nhận học tỷ đã lên lầu, bạn mới quay đi. Còn Tô Chỉ Nguyệt về đến ký túc xá, thì điện thoại bất ngờ đổ chuông. Là cuộc gọi từ bố. Vẻ mặt đang vui liền lạnh đi trong chớp mắt. Nguyệt Nguyệt, bố nghe ông chủ Kim Loan nói. Tối nay con dẫn nam sinh đến chơi. Còn đi ăn riêng với nhau. Chắc là quan hệ không đơn giản. Tô Chỉ Nguyệt lạnh lùng đáp, không cần ông lo. Với lại con đã dặn ông chủ đừng nói linh tinh. Ông ta dám không nói với bố sao? Cả khách sạn Kim Loan là do nhà họ Tô đầu tư. Ông ta cũng chỉ là quản lý nhỏ thôi. Con còn chưa nói chàng trai đó là gì với con. Chuyện của con không cần ông lo. Nói xong, Tô Chỉ Nguyệt liền dập máy. Sáng hôm sau khi rửa mặt xong, bạn thay đồ rồi đến sân thể dục. Tiện tay nhắn tin cho học tỷ, chào buổi sáng. Tối qua chị nghỉ ngơi có ngon không? Em đang chạy bộ ở sân trường. Chị có muốn cùng đi không? Do giấc ngủ của Tô Chỉ Nguyệt vốn nhẹ, vừa thấy tin nhắn là dậy ngay. Dù sao lát nữa cũng không có tiết. Đi cùng cũng vừa khéo. Chẳng mấy chốc, Tô Chỉ Nguyệt mặc đồ thể thao trắng đi tới. Tràn đầy sức sống và cuốn hút. Trái ngược không khí vui vẻ phía bạn. Phía Tô Chỉ Nguyệt lại có chút khó nói. Bởi vì, cô lại nhận được tin nhắn từ cha, Tô Thần. Bố không biết con với nó là gì. Nhưng khuyên con nên nhớ thân phận của mình. Con với người thường là không thể. Đừng vọng tưởng. Còn nữa, con nên biết tay của bố. Bạn cảm thấy học tỷ vừa xem điện thoại xong. Hình như gặp chuyện phiền lòng. Học tỷ, thật ra nếu chị có tâm sự có thể nói với em. Biết đâu em có thể góp chút ý kiến. Tô Chỉ Nguyệt suy nghĩ một lát. Chị có thể cần một câu trả lời, học đệ. Nếu sau này em thích một người,
Nhưng hậu quả của việc thích người đó là tương lai sẽ cực kỳ khó khăn và nguy hiểm. Em có hối hận vì đã thích không? Hay em sẽ chọn cách từ bỏ? Câu hỏi này hơi vượt sức bạn. Bạn nghiêm túc nghĩ một hồi. Nếu đã thích, gặp người thật lòng, em sẽ không hối hận, càng không bỏ cuộc. Nếu vì tương lai gian khó mà từ bỏ, thì có lẽ đó vốn không phải là thích. Những lời này bạn nói rất chân thành. Tô Chỉ Nguyệt cuối cùng cũng mỉm cười. Nhớ kỹ lời em, chị cũng thế. Được rồi, em mau về ký túc đi. Chị còn có việc cần làm. Khi bạn đi xa rồi, Tô Chỉ Nguyệt lấy điện thoại nhắn lại cho cha, Tô Thần một câu. Lão già, thủ đoạn gì cũng không dọa được tôi. Còn chơi mấy trò mưu mô hèn hạ. Cẩn thận sau này sinh con không có mông. Nhắn xong, Tô Chỉ Nguyệt vỗ ngực thở phào. May mà mình là con gái. Chỉ tiếc cho đứa em trai Tô Mễ. Có lẽ hơi vạ lây rồi. Còn bạn mang đồ ăn và nước trở về ký túc. Ngay lập tức được hoan nghênh nhiệt liệt. Mai hình như không có tiết. Cuối cùng cũng được ngủ nướng. Đã vậy thì, hay là chơi game một lúc nhé. Có thể lập đội 5 người luôn. Đội 5 người còn thiếu một chỗ. Bạn chợt nhớ ra. Hình như cũng lâu rồi chưa chơi game với quân sự. Không còn cách nào, dạo này thực sự quá bận. Tô Mặc, cậu gọi người đó là con gái à? Châu Nhiên hào hứng hỏi. Không đâu, chắc không phải. Là một người anh em của tôi. Bạn thản nhiên đáp. Châu Nhiên lập tức kêu than thảm thiết. Không thể gọi một cô gái à? Chả có hứng gì cả. Không thì kỹ năng đỉnh cao của tôi. Sao mà thể hiện được chứ? Bạn chỉ cười khẽ. Ai gánh ai còn chưa biết đâu. Thực lực của quân sư bạn còn rõ. Tô Chỉ Uyển về đến ký túc. Liền nhận được một tin nhắn. Cuối cùng cũng nhớ chơi game với quân sư rồi. Sau đó bạn ra hiệu cho các bạn cùng phòng, vào thôi. Đủ người rồi, chuẩn bị chiến. Ba người Châu Nhiên đều cực kỳ tự tin. Ván này để tôi gánh. Cho mọi người biết thế nào là top server. Trương Siêu cũng không chịu kém. Xạ thủ đỉnh cấp xin được ra trận. Trần Viễn cười gian, trợ thủ mới là linh hồn đàn ông. 20 phút sau, pha nổ nhà chính kết thúc trong thất bại. Bạn nhìn bảng thành tích của đám bạn mà choáng. Mấy người kia lập tức cúi đầu giả vờ bận. Trước trận mạnh miệng, sau trận cúi đầu. 3 tiếng sau, lại một pha nổ nhà chính nữa. Không chơi nữa, sao toàn rớt sao thế này? Hai bạn dốc hết sức, cũng không thể kéo ba người Châu Nhiên thắng thêm, vì thật sự gánh không nổi. Sáng hôm sau, cố vấn lớp Giang Tiểu đăng tin trong group và tác toàn bộ thành viên, các bạn ơi, hôm nay ở sân thể dục trường có hoạt động chiêu sinh của các câu lạc bộ. Hy vọng mọi người tích cực tham gia. Thật ra bạn không hứng thú lắm với câu lạc bộ, nhưng đi xem cho vui thì cũng được. Còn Châu Nhiên thì vô cùng hào hứng, nhất định phải tham gia câu lạc bộ anime. Nghĩ thôi đã thấy phấn khích. Trương Siêu nhìn Châu Nhiên rồi mỉa mai. Cậu từng xem anime chưa? Cả nhóm đều biết mục đích của cậu là gì. Thật ra chỉ người như tôi mới đủ tầm, mới xứng đáng vào câu lạc bộ anime. Trần Viễn bên cạnh thở dài. Ban đầu tôi định tham gia câu lạc bộ bóng rổ, nhưng bạn gái cứ kéo tôi cùng đi đăng ký câu lạc bộ truyền thông mới, nên đành phải theo bạn gái tham gia vậy. Cũng hạnh phúc ghê. Lúc này bạn chợt nhớ ra, không biết học tỷ tham gia câu lạc bộ nào nhỉ? Nhưng với khí chất lạnh lùng của chị ấy, chắc không tham gia mấy trò này đâu. Sau đó khi cả nhóm đến chỗ chiêu sinh, lúc này sân thể dục đông nghịt. Mắt Châu Nhiên tinh như cú vọ, đặc biệt là phát hiện mỹ nữ rất nhạy. Không cần nói gì nữa, tôi xông lên đây. Tôi phải vào câu lạc bộ anime. Một giây cũng không thể chờ. Khi nhóm bạn đến gần khu vực câu lạc bộ anime, trước mắt là một nhóm tiểu thư xinh như hoa. Trong đó có một người khiến bạn thấy quen quen. Bạn nhìn kỹ thì giật mình. Chính là Tô Chỉ Nguyệt. Tô Chỉ Nguyệt cũng lập tức nhìn thấy bạn. Lập tức cực kỳ phấn khích. Học tỷ câu lạc bộ anime bảo hình tượng của tôi rất phù hợp với câu lạc bộ của họ. Tô Chỉ Nguyệt hóa trang thành Klee cực kỳ hợp. Quả là đòn chí mạng với nam sinh trong sáng. Lúc này một học tỷ kéo bạn lại gần. Bạn của em vừa đẹp trai vừa cao. Tô Chỉ Nguyệt, mau kéo cậu ấy vào câu lạc bộ đi. Câu lạc bộ đang thiếu những nam thần như vậy đấy. Chỉ nghĩ đến được ở cùng bạn. Tô Chỉ Nguyệt lập tức kéo tay áo bạn. Ánh mắt tha thiết, Tô Mặc, tham gia với bọn mình nhé. Thật lòng mà nói, con trai bình thường gặp cảnh này, ai mà nỡ từ chối được chứ. Nhưng bạn, đàn ông hệ Sigma thực thụ, vẫn bình tĩnh, gần đây tôi không định vào câu lạc bộ nào. Tuy tôi không tham gia, nhưng có thể giới thiệu bạn cùng phòng. Tiếc thật đấy, nhưng không sao. Để bạn cùng phòng bạn điền thông tin trước nhé. Thế là xong luôn. Trương Siêu và Châu Nhiên khá phấn khích.
Sau khi thấy chất lượng câu lạc bộ anime, những câu lạc bộ còn lại chẳng có gì nổi bật. Về lại ký túc xá, bạn nằm yên trên giường. Chợt phát hiện lúc nào đó trong điện thoại có vài tin nhắn rác. Nội dung khiến bạn nhất thời mơ hồ. Nhớ lấy, giữa cậu và cô ấy là không thể. Nghĩ kỹ đi. Khoảng cách giữa cậu và cô ấy là trời với đất. Đừng mơ mộng hão huyền. Tôi cho cậu một lựa chọn, cầm lấy 1 triệu này và rời xa chị tôi. Bạn nhìn nội dung mấy tin nhắn này, không nhịn được mà cười. Cái quái gì vậy? Tưởng mình đang sống trong tiểu thuyết mạng chắc. Tự cho mình là phản diện à? IQ chắc chưa đến 3 tuổi. Cùng lúc đó, tại biệt thự nhà họ Tô, Tô Minh ngồi dựa vào sofa nhìn quản gia bên cạnh. Tự tin nói, xem tôi ra tay đây. Giải quyết tên ngốc đó nhanh gọn. Dám dây dưa với chị tôi à? Thằng nhóc thúi còn mơ theo đuổi chị tôi. Không nhìn lại mình có xứng không? Nói thật, ngoài anh Mạnh ra, chả ai đủ tư cách theo đuổi chị tôi. Nhưng chờ mãi, mấy tin Tô Minh gửi đi, vẫn chẳng có hồi âm. Thằng đó chắc chưa từng thấy nhiều tiền vậy. Giờ chắc vẫn còn đang sốc. Quản gia, xe đã chuẩn bị, đến Đại học Giang Thành. Tôi phải đích thân đến hỏi cho ra lẽ. Xin lỗi thiếu gia, ngài không thể đi được. Lão gia đã ra lệnh rồi. Ý là sợ ngài ảnh hưởng đến tiểu thư. Sao, ông ta không cho tôi đi? Thì tôi không được phép đi à? Dựa theo tôi hiểu về lão gia thì ông ấy sẽ không làm gì ngài đâu. Nhưng tiểu thư bảo nếu ngài dám đến trường cô ấy. Tô Minh có chút bực bội. Cô nói vậy chẳng phải khiến tôi thấy vô dụng à? Nhưng bản thiếu gia tuy học dốt, không đỗ được đại học. Nhưng tôi có tiền mà. Thiếu gia là do đại học không xứng với ngài. Còn bên này, bạn nằm trong ký túc xá nghĩ ngợi. Quyết định nhắn tin cho học tỷ. Trong lớp, Tô Chỉ Nguyệt đang chăm chú nghe giảng. Thỉnh thoảng cúi đầu ghi chép cẩn thận. Quả nhiên học bá không chỉ có thiên phú, mà còn rất chăm chỉ. Lúc này điện thoại của Tô Chỉ Nguyệt sáng lên. Ai lại phiền vậy, nhắn tin trong giờ học. Nhưng thấy là tin bạn gửi tới. Tô Chỉ Nguyệt dừng bút, khẽ mỉm cười. Lâm Vũ quay sang nhìn bạn thân. Cười khẽ hỏi, cậu cười gì thế? Tớ nhớ cậu có thói quen. Luôn đợi tan học mới trả lời tin nhắn mà. Chắc người này đặc biệt lắm nhỉ? Tô Chỉ Nguyệt hơi lúng túng. Trừng mắt nhìn bạn thân một cái. Rất nhanh sau đó, Tô Chỉ Nguyệt gửi tin nhắn cho bạn. Sắp được nghỉ quốc khánh rồi. Chắc cậu về nhà một mình nhỉ? Bạn học Tô Chỉ Nguyệt kia chắc không đi cùng cậu. Đương nhiên là một mình. Tô Chỉ Nguyệt chắc về Lâm Thành. Không cùng đường rồi. Rất nhanh kỳ nghỉ quốc khánh đến. Bạn bắt đầu hành trình về nhà. Nhưng 10 phút trước, bạn nhận được một tin không vui. Ba mẹ bạn một ngày trước lái xe về quê thăm người thân. Bạn đến ga Giang Thành. Không hổ là quốc khánh. Đông như kiến, chen không nổi. Vé tàu bạn mua là giường mềm. Vừa nằm xuống chưa được bao lâu, đã nghe thấy ngoài hành lang có tiếng hai cô gái nói chuyện. Rốt cuộc cũng được về nhà rồi, vui quá. Phòng này có người rồi. Lại còn là con trai. Ngay sau đó, một cô gái tiến lại gần giường bạn. Nhìn bạn đầy kinh ngạc. Tô Mặc, là cậu sao? Đúng là trùng hợp. Gặp lại bạn học cấp 3. Dậy đi, giúp tớ mang hành lý. Sao lại xui thế nhỉ? Ở đây cũng gặp được nữa. Đáng lẽ không nên nghe lời tên quân sư ngốc, mà đi tán tỉnh Thẩm Như Nhiễm từ lớp 11. Những mẹo cưa cẩm đó. Giờ nghĩ lại, toàn là trò nịnh nọt ngốc nghếch. Gọi là yêu hai chiều thì không đúng. Vì từ đầu đến cuối chỉ có bạn cố gắng. Lý do chia tay là vì học kỳ 2 lớp 11 có một nam sinh chuyển đến. Gia cảnh cực kỳ giàu có. Chính là công tử nhà giàu. Thấy bạn đơ người, Thẩm Như Nhiễm giận dữ, này, không giúp tụi này à? Tôi mà nổi giận thì thật đấy. Bạn duỗi lưng một cái. Không nhịn được cười, gì thế? Cậu đâu phải không có tay. Sao cứ thích sai khiến người khác? Cậu tưởng cậu là ai? Ai cũng phải xoay quanh cậu. Nghe vậy Thẩm Như Nhiễm hất mày đứng dậy. Cả người tức giận. Bạn cô ấy thấy thế, vội vàng đứng ra bênh bạn thân, Như Nhiễm. Thôi, đừng chấp loại người này. Đúng là không có chút phong độ nào. Nếu tôi nhớ không nhầm, hắn là cái tên bạn từng kể, kẻ si tình Tô Mặc. Bảo sao theo đuổi Như Nhiễm mãi không được. Nghe bạn thân Vương Vũ Nhiên nói, Thẩm Như Nhiễm liếc nhìn bạn một cái. Thấy bạn không biểu cảm gì, lập tức hiện vẻ nghi hoặc. Còn với lời Vương Vũ Nhiên, bạn chẳng thèm nể nang. Cậu đứng yên tại chỗ. Nếu tôi không nhìn kỹ, cái mặt trên kia khó phân biệt thật. Không biết sau này ai nhìn trúng Vương Vũ Nhiên. Phản ứng hơi chậm. Tạm thời chưa hiểu bạn nói gì. Bạn lắc đầu đáp lại. Muốn biết thì cúi đầu nhìn thử xem.
Vương Vũ Nhiên ngẩn người, không nhịn được cúi đầu. Phải nói là hoàn toàn phẳng lì, không hề có đường cong. Lúc này Vương Vũ Nhiên mới hiểu ra, lập tức xấu hổ, tức tối. Thẩm Như Nhiễm bước ra. Cậu sao có thể nói con gái như vậy? Tôi thấy cậu là vì tôi chia tay cậu, nên ghi hận trong lòng. Dù giờ cậu có chơi trò mập mờ thu hút, cũng vô ích thôi, tôi không quan tâm đâu. Này, cậu nghĩ nhiều rồi. Chia tay hồi đó tôi thật sự chẳng để tâm. Thấy bạn vừa nghiêm túc vừa thản nhiên, Thẩm Như Nhiễm bỗng thấy hụt hẫng. Dù sao hồi cấp 3 bạn đối xử rất tốt với cô ấy, quan tâm từng ly từng tí, thứ mà gã nhà giàu kia không thể có. Tô Mặc, thật ra tôi đã chia tay Lăng Dịch rồi. Hay là mình thử lại xem sao? Nhưng giờ thì tôi chưa thể dễ dàng đón nhận. Còn phải xem sự chân thành sau này của cậu. Nghe vậy bạn bật cười, Thẩm Như Nhiễm. Cậu tưởng tôi còn yêu cậu à? Đúng lúc ấy, ngoài cửa lại vang lên giọng quen thuộc. Không ngờ lại gặp ở đây. Đúng là có duyên thật đấy. Bạn quay đầu nhìn theo giọng nói Tô Chỉ Nguyệt. Cậu sao lại ở đây? Nghỉ quốc khánh chẳng phải nên về Lâm Thành sao? Ai quy định đi tàu là phải về nhà? Tô Chỉ Nguyệt cười tươi nói. Bạn chủ động nhận lấy vali rồi giúp cô ấy đặt lên. Mà hành động này của bạn lại khiến Thẩm Như Nhiễm cực kỳ khó chịu. Dựa vào đâu chứ? Giúp cô ta mà không giúp tôi. Tô Mặc, đúng là tiêu chuẩn kép. Vương Vũ Nhiên thấy vậy liền phụ họa. Nói cậu từng là kẻ si tình cũng không sai mà. Em gái à, đừng bị hắn lừa đấy. Chưa đợi bạn lên tiếng, Tô Chỉ Nguyệt lạnh lùng nhìn chằm chằm hai người. Hai người rảnh lắm sao? Sao thích nói linh tinh thế? Sao lại giúp tôi mà không giúp cô? Tự ngẫm lại lý do đi. Thẩm Như Nhiễm và Vương Vũ Nhiên. Không ngờ Tô Chỉ Nguyệt lại nói như vậy, mà còn nói rất hợp lý. Bạn cũng ngạc nhiên, ngơ ngác nhìn Tô Chỉ Nguyệt. Trời ạ, đây còn là Tô Chỉ Nguyệt xưa kia hay nhút nhát kia sao? Người nói vài câu cũng thấy sợ hãi ấy à? Nhưng điều này càng khiến bạn tò mò. Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì mới khiến Tô Chỉ Nguyệt thay đổi đến vậy? Nói xong Tô Chỉ Nguyệt cũng thấy hơi lo lo. Xong rồi, có phải mình nói quá rồi không? Không làm hỏng hình tượng của mình chứ? Đáng ghét, tại họ mà ra cả. Dám nói xấu ca ca Tô Mặc. Tôi tuyệt đối không để ai bắt nạt hay phỉ báng anh ấy. Ngay sau đó bạn giơ ngón cái lên, làm tốt lắm. Nhận được lời khen của bạn, Tô Chỉ Nguyệt mím môi cười, khẽ thở phào nhẹ nhõm, may quá. Trong mắt ca ca Tô Mặc mình vẫn là cô em dễ thương. Suốt đường đi hai người nói chuyện rôm rả. Thẩm Như Nhiễm lặng lẽ nhìn, trong lòng nảy sinh cảm xúc khó tả, vừa có chút ghen tị lại hối hận. Rõ ràng trước đây bạn cũng đối xử như thế với cô ấy. Đúng là mất rồi mới biết quý. Vương Vũ Nhiên nằm giường bên cạnh, cũng len lén nhìn bạn một cái. Sao khác những gì Thẩm Như Nhiễm nói thế? Chẳng phải nói bạn đeo bám cô ấy mãi, cô ấy không thích mới chia tay sao? Giờ xem ra cũng chẳng giống vậy. Được rồi, tôi đến nơi rồi. Bạn nhìn đồng hồ rồi nói với Tô Chỉ Nguyệt. Cậu nhớ cẩn thận. Về sớm chút nhé. Nhanh thật đấy. Tô Chỉ Nguyệt do dự, lộ vẻ không nỡ. Thôi được, tạm biệt nhé. Sau khi bạn rời đi, Tô Chỉ Nguyệt lấy điện thoại nhắn lại cho Chu Nhiên. Tình báo chuẩn xác. Lần sau về trường, giới thiệu cậu quen chị học trưởng câu lạc bộ anime. Tình báo của tôi chuẩn lắm nhé. Tôi đã bảo Tô Mặc không về Giang Thành mà về quê cơ mà. Thế nên mới bảo bạn có thể gặp Tô Chỉ Nguyệt trên tàu. Nói thật đấy, tôi chính trực lương thiện, tuyệt đối không phải vì muốn quen học tỷ mới lén tiết lộ hành tung của bạn thân, mà là tôi thật sự thấy hai người hợp nhau. Tô Chỉ Nguyệt cười nhẹ rồi nhắn lại. Không thể phủ nhận Chu Nhiên rất có mắt nhìn. Sau khi thành công cậu muốn quen ai, cứ giao cho tôi. Mãi đến 7 giờ tối, bạn mới đến nơi. Mẹ bạn, lễ phẩm, đã đứng chờ bên đường từ lâu. Vội bước đến giúp bạn xách đồ. Cả ngày trên đường chắc đói lắm rồi. Về nhà mẹ nấu cơm tối cho con. Về đến trước cửa nhà, bố Tô Khởi Sơn và ông nội Tô Bách Thu Lương đang ngồi xổm hai bên cửa hút thuốc. Tô Khởi Sơn thấy con về, liền vẫy tay gọi, mau vào ăn cơm đi. Con à, bọn bố ăn rồi. Ăn xong bạn lấy điện thoại, thấy chị học trưởng đã gửi mấy tin nhắn. Về đến nhà chưa? Học đệ, bên chị buồn lắm nè. Sao không nhắn lại, nhà em xa lắm hả? Thật ra cũng không xa, nhưng lần này về quê, Hàn huyện thì hơi xa thật. Vất vả cho em rồi học đệ. Ngồi xe lâu vậy, trên đường chắc chán lắm nhỉ? Thật ra trên tàu cũng ổn. Gặp được Tô Chỉ Nguyệt, trò chuyện một chút, nói chuyện cũng khá vui. Nhưng vừa gửi tin xong bạn đã hối hận, muốn rút lại ngay. Đợi đã, nếu rút lại luôn, có khi lại bị cho là chột dạ.
Không được, không thể rút. Lúc này Tô Chỉ Nguyệt hỏi vặn lại. Sao lúc trên đường không nhắn cho chị? Bạn vội nhắn, em sợ chị bận. Sợ làm phiền chị nên không dám nhắn. Sợ làm phiền chị. Không sợ làm phiền Tô Chỉ Nguyệt à? Thì ra trong lòng em, chị đã thành người không quan trọng rồi. Lại sắp toang nữa rồi. Chị ơi, trong lòng em chỉ có chị thôi. Lúc này trong phòng khách nhà họ Tô, Tô Chỉ Nguyệt dựa vào ghế sofa, cầm điện thoại cười khúc khích, hơi ngượng ngùng nhìn tin nhắn trên màn hình. Khuôn mặt thoáng ửng hồng. Cảm giác được học đệ trò chuyện thật dễ chịu. Sau đó bạn bị mấy chiêu nhỏ của học tỷ chọc cười đến không giấu nổi. Sao mọi người bảo Tô Chỉ Nguyệt lạnh lùng nhỉ? Lạnh gì mà lạnh? Học tỷ đáng yêu quá trời. Tô Khởi Sơn trong phòng khách nghe thấy. Tiếng cười từ phòng bạn vang ra. Không khỏi thắc mắc, thằng nhóc cười gì thế? Lý Bình cũng để ý. Cười gì mà vui vậy nhỉ? Con trai mình có phải yêu ai trên đại học rồi không? Hay là gặp được cô bạn mình thích rồi? Trong phòng bạn tiếp tục trò chuyện với Tô Chỉ Nguyệt rồi chuẩn bị ngủ. Ngày mai là sinh nhật ông nội Tô Bách Thu. Bạn và bố lại phải gặp gia đình bác cả. Nghĩ tới mà đã thấy đau đầu. Sáng hôm sau, nhà họ Tô rộn ràng hẳn lên. Ngoài người thân trong nhà, còn có nhiều người trong thôn tới chúc mừng. Phải nói danh tiếng của ông nội trong thôn rất tốt. Tô Khởi Sơn và mẹ Lý Bình bận rộn khắp nơi, tiếp đón khách khứa đến nhà. Nhưng rồi một tiếng động lớn vang lên. Một chiếc xe chậm rãi đỗ trước cổng nhà họ Tô, lập tức thu hút sự chú ý của phần lớn khách khứa. Xe nhà ai mà trông hoành tráng thế? Nhìn logo đằng trước xe kìa, là Mercedes-Benz đấy. Phải mấy chục vạn là ít, không chừng lên đến cả triệu cũng có thể. Nghe vậy xong, nhiều người không khỏi hít một hơi. Ở chốn quê thế này, có triệu bạc là đại gia rồi. Thấy người bước xuống xe là nhà bác cả. Tô Độ Hà cùng vợ và con trai Tô Thành. Từng người bước xuống xe, ngay lập tức trở thành tâm điểm của bữa tiệc. Quần áo hàng hiệu đắt tiền. Trên tay là đồng hồ lấp lánh ánh vàng. Cổ còn đeo một sợi dây chuyền vàng to. Trông y hệt một tay đại gia mới nổi. Phong cách của Tô Độ Hà khiến họ hàng và dân làng vừa tò mò vừa tán dương. Ô kìa, chẳng phải anh cả nhà họ Tô sao? Lâu lắm không gặp mà giờ oách dữ vậy. Xem ra thực sự làm ăn phát đạt bên ngoài rồi. Đúng là người thành công. Anh Độ Hà, trước kia ta còn quen nhau mà. Từng cùng đi làm công nữa. Giờ anh giàu thế rồi, có khi giúp đỡ chút chứ. Giờ trong làng ta mà nói, người thành đạt nhất vẫn là anh Độ Hà. Nhưng dáng vẻ khoe khoang đó lại khiến các trưởng bối nhà họ Tô và cả nhân vật chính hôm nay, Tô Bách Thu, có chút không hài lòng. Dù gì thì cũng mang ý tranh giành nổi bật. Lúc này Tô Độ Hà cực kỳ đắc ý. Trong lòng anh ta lúc này chỉ mong được đạp cả thế giới dưới chân. Đặc biệt là với em trai Tô Khởi Sơn. Hai anh em cạnh tranh âm thầm bao năm nay, trước giờ vẫn luôn bị lấn át. Tô Độ Hà vẫy tay, rồi dẫn vợ đến trước mặt ông nội Tô Bách Thu. Bố, chúc mừng sinh nhật ạ. Tô Bách Thu vốn chẳng muốn nói gì, nhưng cũng đành chịu. Vì họ hàng khách khứa đều nhìn về phía này. Đành gượng cười gật đầu. Về là tốt rồi. Tô Độ Hà vỗ vai con trai Tô Thành, ra hiệu bằng ánh mắt. Không phải con muốn nói gì với ông nội à? Tô Thành chúc ông nội sinh nhật vui vẻ, phúc như biển đông, thọ tỷ Nam Sơn. Giọng nói chẳng mang theo cảm xúc, như đang đọc lời thoại trong kịch bản. Sau đó, cả nhà bác cả tìm chỗ nổi bật rồi ngồi xuống. Tô Độ Hà châm một điếu hoa tử, rồi lớn tiếng trò chuyện với vợ. Tháng trước làm ăn không tốt lắm, kiếm chưa tới 10 vạn. Không ổn rồi, chẳng đủ bù chi tiêu. Cứ thế này sớm muộn cũng phá sản. Cũng may tháng này làm ăn tốt, kiếm hơn chục vạn, tạm coi như đạt chỉ tiêu. Tô Độ Hà hờ hững nhả khói thuốc, ánh mắt đắc ý đảo quanh, nhất là nhìn về phía bạn và Tô Khởi Sơn. Nghe vậy ai nấy đều nhìn với ánh mắt ngưỡng mộ. Anh Độ Hà giỏi quá rồi đấy. 10 vạn mà còn bảo ít à? Đúng là ông chủ khiêm tốn quá mức. Nghe những lời tâng bốc xung quanh, Tô Độ Hà trong lòng sướng tê người. Nụ cười trên mặt càng thêm rạng rỡ. Cháu lớn học đại học thế nào rồi? Theo anh thấy thì học đại học cũng chẳng cần thiết. Tô Độ Hà nhìn về phía bạn, giả vờ khuyên nhủ rất nghiêm túc. Tốn tiền học xong rồi cũng chỉ đi làm thuê. Cái trường Giang Thành gì đó cũng bình thường thôi. Chi bằng sớm đi làm thì hơn. Ở tỉnh Hồ, Đại học Giang Thành thật sự không nổi bật. So với Thanh Mỹ thì đúng là kém xa thật. Lúc này, Tô Độ Hà như tìm được cơ hội châm chọc. Cháu lớn, bố cháu giờ đi xe gì thế? Không phải vẫn cái xe cũ đó chứ? Bạn gật đầu nhàn nhạt, đúng vậy. Vẫn như trước thôi. Xe là thể diện đàn ông. Xe mà không ra gì thì mất mặt lắm.
Cháu phải khuyên bố cháu. Phải thay xe cho ra dáng. Bạn cười khẩy, nếu xe xịn quá. Người ta lại tưởng bố cháu làm quan không đàng hoàng. Người xung quanh cũng gật gù. Tô Khởi Sơn làm quan mà rất có chừng mực. Đi xe sang quá. Thì còn làm việc sao nổi. Bữa tiệc tiếp tục diễn ra. Ngoài việc Tô Độ Hà thỉnh thoảng khoe mẽ vài câu. Chủ đề của khách mời. Thỉnh thoảng chuyển sang chuyện con cái. Câu hỏi cho bạn cũng gần giống nhau. Phần lớn toàn chuyện đời tư. Ai nấy đều hào hứng. Hỏi bạn có bạn gái chưa? Cứ mỗi lần như thế. Họ còn đưa ra lời khuyên. Nhất định phải tìm người cùng tình. Đừng yêu xa làm gì. Rất dễ chia tay. Đối mặt với loạt câu hỏi dồn dập từ họ hàng. Bạn cũng cố gắng trả lời cho phải phép. Lúc nào có bạn gái chắc chắn sẽ đưa về giới thiệu. Khi tiệc sinh nhật kết thúc, họ hàng khách khứa cũng lần lượt ra về. Tối đó Tô Khởi Sơn lặng lẽ ngồi trước cửa. Ánh mắt khi sáng khi tối. Con có từng nghĩ đến khởi nghiệp không? Đại học Giang Thành bao năm nay. Không ít doanh nhân xuất sắc. Nhiều người khởi nghiệp ngay từ khi còn học. Tất nhiên cũng không thiếu người thất bại. Tưởng bố lại đang giễu mình như mọi khi. Ai ngờ giọng điệu ngày càng nghiêm túc. Khiến bạn cũng sững người. Nói thật thì chuyện khởi nghiệp thời đại học. Cũng từng nghĩ đến. Nhưng điều quan trọng nhất là vốn ban đầu. Mà giờ lại đang thiếu nhất. Vậy thì vốn lấy ở đâu ra? Nên bố này. Bố định đầu tư. Cho con bao nhiêu vốn để khởi nghiệp vậy? Tô Khởi Sơn xua tay. Chỉ mỉm cười lặng lẽ. Con muốn khởi nghiệp thì phải tự lo liệu. Hơn nữa, tiền của ba chẳng phải đã bị mẹ con giữ hết rồi sao? Ba còn lo chưa xong thân mình đây. Ba à, ba định để con tự tích góp vốn khởi nghiệp thật à? Ba điên hay con điên vậy? Đúng là hơi khó. Nhưng ba nghĩ với con thì chẳng là gì. Đàn ông không được nhận thua. Tưởng mẹ đã đủ hài hước rồi. Ai ngờ trong nhà mình, ba mới là cao thủ thực sự. Tô Khởi Sơn cũng bật cười. Nói mấy câu đó phần nhiều là thử lòng. Xem con trai có thật sự muốn khởi nghiệp. Ngay từ đại học không? Chưa đầu tư được gì là có lý do riêng. Ở Giang Thành, ông cũng từng giới thiệu cho không ít doanh nghiệp. Nhưng nơi này thật sự không đủ hấp dẫn đầu tư. Ông rất hy vọng con trai sau này khởi nghiệp thành công. Có cơ hội quay về đầu tư ở quê. Dù sao cũng lớn lên ở đây. Tình cảm với quê hương vẫn còn sâu đậm. Một lúc sau Tô Khởi Sơn mới quay vào nhà. Lấy ra chiếc thẻ ngân hàng. Đã bàn bạc sẵn với vợ từ trước. Lén bỏ vào ngăn phụ ba lô của bạn. Kỳ nghỉ Quốc khánh kết thúc. Vì ba mẹ còn ở lại thêm mấy ngày. Bạn phải chuẩn bị một mình trở lại Giang Thành. Thấy điện thoại sắp hết pin. Vội mở ba lô tìm dây sạc. Chợt phát hiện một chiếc thẻ giấu trong ngăn phụ. Đây chẳng phải thẻ của ba sao. Khi lật mặt sau của thẻ, thấy một mảnh giấy ghi chú nhỏ. Chỉ vỏn vẹn một câu, hãy làm điều con thích. Cố lên, ba mẹ luôn ủng hộ con. Lúc đó bạn mới nhận ra, đây là tiền ba mẹ cho bạn khởi nghiệp ở đại học. Dù luôn biết rõ, chỉ cần thật lòng muốn làm gì đó, ba mẹ sẽ luôn ủng hộ. Nhưng khi cảm nhận được sự tin tưởng đó, từ tận đáy lòng, bạn vẫn thấy xúc động không thôi. Bảo không cảm động là nói dối. Về lại trường, vừa bước vào ký túc xá, bạn liền nhận được một tin nhắn, về trường chưa? Chưa đâu, kèm theo biểu cảm mèo con dễ thương. Bạn nghĩ ngợi rồi gửi một tin nhắn, này, học tỷ có thể gặp em chút không? Nhìn tin nhắn bạn vừa gửi, Tô Chỉ Nguyệt cười khúc khích trả lời, vừa về trường. Đã rủ gặp rồi. Nôn nóng vậy à, học đệ? Hay là gặp nhau ở đình Hồ Giang Thành đi. Đó là thánh địa tình yêu ở Giang Thành đấy. Học tỷ nói ra điều này rành rành. Tới điểm hẹn, bạn nhìn quanh cảnh vật xung quanh, quả nhiên danh bất hư truyền. Không hổ danh là thánh địa tình yêu nổi tiếng. 10 phút sau, Tô Chỉ Nguyệt vẫy tay chào, học đệ. Nếu chị ngã xuống hồ, em có nhảy xuống cứu không do dự không? Nghe xong bạn gật đầu lia lịa, vẻ mặt tràn đầy tự tin. Bạn nhìn Tô Chỉ Nguyệt, bất giác mỉm cười dịu dàng. Ngắm nhìn khung cảnh trước mắt, chỉ thấy lòng mình thư thái lạ thường. Học đệ này, có phải em còn điều gì muốn nói với chị không? Nghe vậy, bạn hơi căng thẳng nhìn học tỷ. Em muốn khởi nghiệp khi còn học đại học. Chị thấy sao ạ? Tô Chỉ Nguyệt trong lòng khẽ thở dài một tiếng. Tôi đến đây là để nghe cái này sao? Một lúc sau cô mới lấy lại nét mặt, em nói tiếp đi. Là như thế này. Em muốn thử làm một trò chơi nhỏ để thăm dò thị trường. Nếu thành công sẽ có cơ hội thu hút sự chú ý từ giới đầu tư. Từ đó nhận được khoản vốn lớn. Tô Chỉ Nguyệt lặng lẽ nhìn bạn. Nghĩ đến những gì bạn từng nói trong game. Có vẻ bạn đã thực sự hạ quyết tâm. Muốn hành động để hiện thực hóa giấc mơ tưởng chừng xa vời ấy. Thấy học tỷ nhìn mình chằm chằm, bạn hơi hoảng hốt, lại có chút áy náy.
Không biết mình có nói hơi nhiều không? Giấc mơ như vậy, liệu có khiến học tỷ thấy quá viển vông không? Trong lòng dâng lên cảm giác hụt hẫng, nhưng ngay sau đó, Tô Chỉ Nguyệt vỗ nhẹ vai bạn. Chị thấy giấc mơ của em rất tuyệt vời. Chị tin chỉ cần kiên trì, em nhất định sẽ làm được. Bạn bất ngờ nhìn Tô Chỉ Nguyệt. Không ngờ học tỷ lại ủng hộ mình đến vậy. Tô Chỉ Nguyệt suy nghĩ rồi nói. Khởi nghiệp cần có vốn, kỹ thuật và nhân lực. Những điều đó đều rất quan trọng. Bắt đầu từ game nhỏ cũng tốt. Vừa tích lũy kinh nghiệm, vừa tìm kiếm cộng sự phù hợp. Chị có thể giúp em liên hệ vài người trong ngành. Bạn nhìn Tô Chỉ Nguyệt, xúc động thở dài. Cảm ơn học tỷ, em sẽ cố gắng hết sức. Chị thật sự rất tin tưởng em. Chị sẽ dốc lòng ủng hộ. Thật ra chị rất có niềm tin vào em. Nói rồi Tô Chỉ Nguyệt lấy từ túi xách hồng nhỏ một chiếc thẻ ngân hàng. Trong này không nhiều tiền, nhưng xem như chị góp một phần ủng hộ. Không được, bạn vội từ chối. Xua tay lia lịa, em sao có thể nhận tiền chị được? Chẳng phải thành kẻ ăn bám sao? Dù sao cũng phải có chút khí phách. Tô Chỉ Nguyệt nghiêm mặt. Không được từ chối. Nhanh nhận lấy đi. Coi như chị tặng học đệ. Thấy Tô Chỉ Nguyệt nhét thẻ vào tay mình. Bạn bất đắc dĩ thở dài, học tỷ. Cảm ơn chị đã tin tưởng em. Em nhất định sẽ không phụ kỳ vọng. Tô Chỉ Nguyệt mỉm cười khẽ khàng. Chị tin em chắc chắn làm được. Nếu sau này cần chị giúp gì, cứ thoải mái tìm chị nhé. Được, nhưng dù đây là tiền chị đầu tư, em cũng không thể nhận không được. Hay là em viết cho chị một giấy nợ. Dù thành công hay thất bại, em đều hoàn trả chị. Cũng không phải ít. Khoan đã, em phải thêm một câu. Tô Chỉ Nguyệt chợt nảy ra ý tưởng. Cười tinh nghịch, nếu không trả được thì lấy người thế chấp nhé. Học đệ, em bồi thường bằng một tờ nợ kèm cả bản thân đi. Sao chị lại có cảm giác lời quá vậy? Sau đó mời Tô Chỉ Nguyệt ăn một bữa. Trên đường nhìn tấm thẻ học tỷ vừa cho. Đi ngang máy ATM trong trường. Vì tò mò nên bạn không nhịn được. Bèn thử kiểm tra, ai ngờ ngay sau đó. Bạn trừng mắt kinh ngạc. Dãy số đằng sau số dư kia. Không phải trắng trợn 1 triệu sao. Dù cũng biết học tỷ xuất thân không tệ. Nhưng không ngờ lại giàu đến mức ấy. Thôi, dùng tiền ba mẹ cho trước đã. Về lại ký túc xá mở máy tính. Bắt đầu thiết kế trò chơi nhỏ đầu tay của mình. Ngay cả tên cũng nghĩ sẵn rồi. Gọi là cá ướt mềm. Cách chơi cũng rất đơn giản. Là dọn sạch các loại cá trên bong. Chờ khi có đủ người chơi, sẽ có thể thu hút nhà đầu tư. Sáng hôm sau, bạn bỗng nhớ ra. Trường Giang gần đây đang tổ chức giải bóng rổ tân sinh. Bạn mở nhóm lớp đại học ra xem. Hôm nay lại là Viện Công nghệ Thông tin vs Viện Kinh doanh. Bảo sao, hôm trước cố vấn còn hỏi bạn có bận không. Ngay lúc ấy, Tô Chỉ Nguyệt bước đến. Đi thôi học đệ, đi xem bóng rổ nào. Xem trong nhóm lớp thì biết. Giải bóng tân sinh đã bước sang ngày thứ 2. Hôm qua Viện Công nghệ Thông tin thua Viện Cơ điện. Viện Kinh doanh cũng thua luôn. Nên hôm nay viện bạn sẽ đấu với họ. Trận này nhất định không được thua nữa. Bạn cùng Tô Chỉ Nguyệt bước vào sân. Trận đấu giữa các viện đã bắt đầu. Trên khán đài người xem cũng khá đông. Hai bạn chọn chỗ gần góc sân. Rất nhiều nữ sinh ở dưới sân. Đang cổ vũ cho các cầu thủ. Nhóm nữ sinh reo hò cổ động. Khiến adrenaline trào dâng. Nhất là khi có crush đang nhìn. Cầu thủ Viện Kinh doanh tên Khoa Mục Dương. Vừa vào đã tung cú ném nhảy khó nhằn. Trông cũng hơi làm màu đấy nhỉ. Bạn thầm lẩm bẩm một câu. Nhìn theo ánh mắt của anh ta. Bạn cũng dõi theo ra rìa khán đài. Thấy một cô gái tóc đuôi ngựa đang ngồi. Dù không rõ mặt, nhưng style đồng phục JK dễ thương của cô ấy. Phải nói rất trẻ trung năng động. Cô gái đó xinh không? Tô Chỉ Nguyệt bất chợt lên tiếng hỏi. Xa quá nên. Không nhìn rõ đâu ạ. Bạn thuận miệng đáp lời. Khoan, giọng đó là. Tim bạn đột nhiên khẽ rối loạn. Bạn ngoảnh lại. Thấy học tỷ đứng chống nạnh, mặt hầm hầm. Nếu em nói là nhìn chơi thôi, chị tin không? Em đoán xem chị có tin không? Học đệ, em muốn ngắm JK thì chị cũng có thể mặc mà. Lần sau không được nhìn gái khác nữa đấy. Lúc này trận đấu trên sân ngày càng căng thẳng. Cầu thủ Khoa Mục Dương của Viện Kinh doanh khi lên rổ. Bất ngờ vung tay đánh cùi trỏ. Khiến một cầu thủ Viện Công nghệ Thông tin ôm mặt ngã xuống đau đớn. Sau khi trọng tài xác định là phạm lỗi thô bạo, Khoa Mục Dương liền giang hai tay ra. Giả vờ vô tội. Đối thủ cố tình dùng mặt đập vào tay anh ta. Trận đấu buộc phải tạm dừng. Khán đài rộ lên đầy xôn xao. Không ít người Viện Công nghệ Thông tin đứng dậy chỉ trích hành vi của Khoa Mục Dương. Bạn này đánh bóng bẩn quá rồi đó. Cũng có nhiều người Viện Kinh doanh đứng ra bênh vực cho Khoa Mục Dương. Chơi bóng rổ, nhất là thi đấu,
vốn đã tiềm ẩn nguy hiểm rồi. Huống chi trận đấu lại quá căng, lỡ tay mạnh chút là chuyện thường. Phải nói Khoa Mục Dương cũng đẹp trai, thêm vóc dáng cân đối, cũng thu hút không ít nữ sinh. Yếu thế thì đừng chơi bóng rổ nữa. Vừa dứt câu ấy, không khí dưới sân trở nên căng thẳng. Giữa đám đông hỗn loạn, bạn thấy một bóng dáng quen thuộc, là cố vấn Giang Tiểu. Cô ấy cũng vô tình quay đầu nhìn lên khán đài. Ngay sau đó bạn nhận được tin nhắn. Tô Mặc, có việc khẩn cấp rồi. Đội đang thiếu người. Vốn có một cầu thủ dự bị, nhưng hôm nay cậu ấy bận không đến. Được rồi cô, em sẽ thử. Dưới sự cổ vũ khích lệ của học tỷ bên cạnh, bạn bước về phía đồng đội trên sân. Mọi người thấy bạn thì xôn xao bàn tán. Biết sao được, ngoại hình bạn nổi bật quá. Cơ bản là hot boy chính hiệu. Muốn chụp ảnh chung quá. Hay lát nữa xin số liên lạc nhỉ? Cố vấn Giang thấy bạn thì cười tươi. Tô Mặc, hoan nghênh em gia nhập. Nhưng ta không thể thua thảm quá đâu nhé. Bạn vẫy tay, tự tin nở nụ cười. Cứ yên tâm, em sẽ cố hết sức. Lúc này có giọng nữ trong trẻo vang lên. Tô Mặc cố lên. Mọi người đồng loạt quay đầu lại. Cô gái đó chẳng phải là Tô Tiểu Hoa, nhưng đội mũ và đeo khẩu trang, nên không chắc chắn lắm. Tiếng còi vang lên, trận đấu lại bắt đầu. Phải nói màn thể hiện của bạn quá xuất sắc. Mới vào sân đã nhanh chóng ghi vài điểm. Ban đầu chỉ muốn đỡ thua thảm, nhưng giờ nhìn lại có vẻ có thể thắng. Trên khán đài, Tô Chỉ Nguyệt phấn khích vẫy tay cổ vũ. Bạn càng nỗ lực, giúp đội dần gỡ hòa. Cuối cùng, đội Viện Công nghệ Thông tin bạn tham gia đã giành chiến thắng. Khoa Mục Dương không phục, không nhận là thua. Nếu không vì đồng đội kém, chắc chắn tôi đã thắng. Ngay sau đó Khoa Mục Dương ngẩng cằm tiến lại gần bạn. Đừng có đắc ý. Lần này chỉ là em may mắn thôi. Thay vì kiếm cớ ở đây, chi bằng về luyện tập cho tử tế đi. Ý là luyện kỹ năng bóng rổ, chứ không phải học đánh người phạm lỗi. Khoa Mục Dương nghe thế, tức giận bốc lên. Có bản lĩnh thì đấu lại một trận. Lúc này cô gái mặc Zika có phần thất vọng nhìn Khoa Mục Dương. Cậu quá đáng thật đấy. Thua mà cũng không nhận nổi à? Khoa Mục Dương hoảng hốt trong lòng, vội vàng định kéo cô ấy lại. Chu Diễm thẳng tay gạt tay đối phương ra. Tôi nhớ là chúng ta không thân đến vậy. Diễm Diễm, đừng để ý đến cậu ta. Đi thôi, tớ có chuyện muốn nói. Chàng trai đẹp trai mới vào sân thay người của Viện Công nghệ Thông tin. Chính là người tớ hay kể với cậu đó. Chu Diễm khựng lại. Ý cậu là cậu ấy. Là Tô Mặc. Đúng rồi đúng rồi. Tớ từng thấy ảnh cậu ấy trên diễn đàn trường. Không ngờ ngoài đời còn đẹp trai hơn. Lúc nãy thi đấu tớ ngắm cậu ấy hoài. Cậu cũng lén nhìn cậu ấy suốt còn gì. Chu Diễm nghe vậy, gương mặt trắng trẻo khẽ ửng hồng. Lâm Tiểu Thiến đừng nói bậy. Tớ chỉ tiện mắt nhìn thôi. Tớ không tin đâu. Mắt cậu dính chặt vào người ta còn gì. Vẫn còn chối à? Mình quen nhau gần 6 năm rồi. Chẳng lẽ tớ không hiểu cậu? Chưa bao giờ thấy cậu chú ý đến ai như vậy. Chu Diễm nghe đến đây thì có phần ngơ người. Quả thật bị bạn thân nói trúng. Ngay từ khi Tô Mặc lên sân, đã mang lại cho cô một cảm giác khác lạ. Có lẽ chưa đến mức thích, nhưng chắc là có cảm tình. Chu Diễm suy nghĩ một lúc, hình như đã quyết định rồi. Nhân lúc Tô Mặc chưa đi xa, tớ có chai nước này. Cậu mang cho cậu ấy đi. Tiện thể xin luôn cách liên lạc. Ở một bên, khi nghỉ ngơi, bạn vừa rửa mặt qua, liền định quay lại tìm học tỷ. Đúng lúc ấy, một giọng nói nhẹ nhàng vang lên. Chào bạn Tô Mặc. Mình làm phiền một chút được không? Bạn hơi nghi hoặc quay đầu lại. Không ngờ lại là cô gái mình lén nhìn lúc trước. Bạn cần gì sao? Chu Diễm tay nắm góc áo, ánh mắt lơ đãng nhìn quanh. Nói chuyện cũng có phần ấp úng. Cái này, nước uống cho cậu. Lại là tình huống giống hồi quân huấn. Một lần nữa tái diễn trước mặt. Cảm ơn cậu đã tốt bụng. Nhưng bạn còn chưa nói hết, thì một giọng nữ trong trẻo vang lên. Tô Mặc bình thường vận động xong không thích uống nước ngọt. Cô gái đó cao ráo, đeo khẩu trang, tự nhiên đứng cạnh bạn. Chu Diễm thấy người đến, ánh mắt lộ vẻ kinh ngạc và nghi ngờ. Ngay giây sau, Tô Chỉ Nguyệt từ từ tháo khẩu trang, lộ ra dung mạo tuyệt sắc. Không ngờ lại là đàn chị nổi tiếng lạnh lùng. Tô Chỉ Nguyệt năm 2. Cảm ơn bạn đã có lòng. Tô học đệ quen uống nước lọc hơn. Nói rồi Tô Chỉ Nguyệt lấy từ túi ra một chai nước, tươi cười lắc lắc trước mặt bạn. Sau đó như đang tuyên bố quyền sở hữu với đàn muội. Tụi chị còn chút việc, đi trước nhé. Cậu ta nhìn bóng lưng hai người rời đi, và chai nước trong tay. Chu Diễm cúi đầu, trong lòng hơi buồn. Đêm khuya, sân vận động Giang Thành. Lúc này có không ít cặp đôi đi dạo. Khá là đông.
Bạn và Tô Chỉ Nguyệt đi dạo trên đường chạy, cảm nhận cơn gió đêm mát rượi. Vì đi sát nhau, tay hai người thỉnh thoảng chạm nhẹ. Phải làm sao đây, muốn nắm tay học tỷ quá. Bạn bắt đầu suy nghĩ liên tục, nhớ lại lời sư phụ tình yêu từng nói. Ra tay phải nhanh, xuống tay phải chuẩn. Đừng giả vờ nghiêm túc quá. Nghĩ đến đây bạn khẽ thở ra một hơi, rồi bất ngờ nắm lấy tay học tỷ. Mềm mại và ấm áp không gì sánh được. Khoảnh khắc ấy cả thế giới như trở nên tuyệt vời. Tô Chỉ Nguyệt không hề rút tay ra, gương mặt trắng ngần hơi ửng đỏ. Hai người lặng lẽ bước đi, cùng tận hưởng giây phút ấm áp tĩnh lặng này. Bỗng một cơn gió thổi qua. Học tỷ, tóc chị rối rồi. Bạn định giơ tay chỉnh tóc cho cô ấy. Tô Chỉ Nguyệt cúi đầu dịu dàng. Học đệ thật chu đáo quá. Khoảng cách hai người gần hơn, gần đến mức cảm nhận được hơi thở đối phương. Học tỷ dùng dầu gội gì vậy? Thơm dễ chịu thật. Nhìn học tỷ gần trong gang tấc, bạn liền kéo cô ấy vào lòng. Tô Chỉ Nguyệt ánh mắt rối rắm, hơi luống cuống. Học đệ hôm nay lại táo bạo như vậy. Bỗng nhiên có người bên cạnh la lớn. Bạn giật mình, vội dừng động tác lại. Không biết từ khi nào xung quanh đã tụ tập một đám sinh viên hóng chuyện, mắt không rời khỏi hai người bạn. Kệ họ đi, mình tiếp tục. Tình huống bất ngờ này khiến Tô Chỉ Nguyệt đỏ bừng cả mặt, không dám nhìn xung quanh, chỉ biết cúi đầu ngượng ngùng nép vào bạn. Đều tại cậu đấy đồ học đệ ngốc. Tôi còn mặt mũi nào ở Giang Thành nữa. Bạn khẽ ho một tiếng, muốn giảm bớt sự xấu hổ. Mọi người giải tán đi, đừng nhìn nữa. Ngay sau đó bạn nắm tay học tỷ, nhanh chóng kéo cô ấy rời khỏi đám đông. Đến khi chắc chắn đã đi xa, hai người mới dừng lại, trở về ký túc xá. Vừa bước vào đã thấy Chu Nhiên đang vật lộn với điện thoại. Sao cái ải thứ hai của game này khó thế nhỉ? Cho cá lười nhàn rỗi đúng là không đơn giản. Cái game móc câu này ai thiết kế vậy? Chẳng hề có ý định để người chơi qua cửa à? Đúng rồi, tôi nói chút việc. Mấy anh em trong phòng chúng ta là huynh đệ, mới chỉ bắt đầu đại học thôi. Có chuyện gì thì đừng giấu nhau. Trương Siêu nhận ra bạn có gì đó là lạ. Cậu sao vậy? Cứ như đang hồi hộp. Không lẽ cậu giấu tụi này chuyện gì hả? Bạn liên tục lắc đầu, vẻ mặt nghiêm túc. Trong lòng thì nghĩ, game và chuyện với học tỷ mà lộ ra thì tiêu. Liên vội chuyển chủ đề, đúng rồi. Nhiên ca này, câu thả thính mà anh học trước đây gửi tôi với. Huynh đệ thân thiết, tất nhiên là được rồi. Chờ chút tôi gửi liền. Về lại giường, nhìn mấy câu thả thính gửi tới thấy thú vị ghê. Hay là gửi thử cho học tỷ xem sao. Nhanh chóng nhắn cho gió nhẹ và trang giấy. Học tỷ ơi, tối nay chắc em mất ngủ mất. Học tỷ nhắn lại ngay, đầy quan tâm, sao vậy học đệ? Vì đời này nhẹ quá, không thể đè nén nỗi nhớ chị. Vậy học đệ có thể mang cả nỗi nhớ chị đi ngủ nha. Học tỷ cũng biết thả thính kiểu xến nữa à? Bạn bỗng đơ người, phải làm sao đây? Lại bị học tỷ đốn tim rồi. Trong khi đó Chu Nhiên và Trương Siêu đang tám chuyện. Lần trước tiết 8 giờ sáng ngồi cạnh tôi có một em gái. Xinh cực kỳ luôn. Sau đó tôi còn nhờ người tìm hiểu. Là Diêu Thanh ngành quản trị hành chính, phong cách chị đại chính hiệu. Tôi thích kiểu đó đó. Thảo nào lần trước cậu không chịu ngồi với tụi này. Thì ra bận nhìn gái. Gái á, Trương Siêu, cậu chắc Diêu Thanh đẹp lắm à? Tôi đảm bảo luôn, đẹp không chối cãi. Mà chân còn dài nữa. Thế so với Tô Chỉ Nguyệt của ngành Anh văn thì sao? Ai xinh hơn? Khó nói quá. Một người ngọt ngào, một người khí chất, mỗi người một vẻ. Nhưng tôi thấy kiểu ngọt ngào vẫn thắng. Chu Nhiên bĩu môi, tôi thấy Tô Chỉ Nguyệt xinh hơn. Đúng rồi, Tô Mặc, cậu thấy sao? Chu Nhiên định tranh thủ giúp Tô Chỉ Nguyệt ghi điểm. Dù sao lần trước chị cosplay trong câu lạc bộ anime. Tô Chỉ Nguyệt không nói gì đã đưa info ngay. Bạn nghĩ một lúc, cười nhẹ, tôi chưa từng gặp cô Diêu Thanh kia. Còn Tô Chỉ Nguyệt thì, tôi xem cô ấy như em gái đáng yêu. Mà mấy ông bình chọn thế này, có học tỷ Tô không đấy? Nghĩ gì vậy, tôi nói là năm nhất cơ mà. Sao tự nhiên nhắc tới học tỷ Tô rồi? Chu Nhiên lo thay cho Tô Chỉ Nguyệt. Bạn lắc đầu nghiêm túc, không muốn nói thêm. Chờ khi theo đuổi được học tỷ rồi hãng nói. Có thể là ngày tỏ tình thành công, cũng có thể là lúc công khai quan hệ. Hôm sau, tại văn phòng khoa khởi nghiệp Giang Thành, một người đàn ông trung niên nhìn bạn tấm tắc. Game nhỏ cậu làm gần đây nổi quá chứ? Cũng là nhờ thầy Trần hết lòng giúp đỡ. Thực ra mấy hôm trước bạn đã liên hệ với trường. Nhà trường. Lỡ đâu game nổi tiếng thật, trường có thể giúp kéo thêm nhà đầu tư. Bạn Tô này, thật ra trường đã hỗ trợ kỹ thuật cho bạn rồi. Còn kết nối một số nguồn lực quan trọng nữa. Thật sao? Vậy em cảm ơn nhà trường ạ.
Em nhất định sẽ không phụ kỳ vọng của thầy Trần. Nhưng có vài việc cần em phối hợp. Nói rồi thầy Trần lấy ra một tấm thư mời. Trường hy vọng em đại diện Giang Thành. Tham dự hội nghị khởi nghiệp sinh viên sau 2 ngày nữa. Tham gia mấy sự kiện kiểu này. Sẽ bị chú ý không cần thiết. Nhưng đây cũng là cơ hội khó có được. Do dự một chút, bạn hít sâu một hơi, thầy Trần. Em sẵn sàng tham gia ạ. Nhưng lần này em không phải đại diện duy nhất chứ. Hội nghị khởi nghiệp sinh viên lần này. Số suất cực kỳ hiếm. Suất dành cho năm nhất là cho em. Sau đó còn có suất cho các năm khác. Rời văn phòng của thầy Trần xong. Bạn chính thức bước vào con đường chính đạo. Lấy điện thoại nhắn cho học tỷ. Em vừa nhận thư mời từ thầy Trần. Trung tâm khởi nghiệp mời em. Tham gia hội nghị khởi nghiệp sinh viên 2 ngày nữa. Trước đó đã hứa sẽ đi xem phim với chị. Có lẽ phải đổi ngày rồi. Nhưng học tỷ lần này không REP ngay. Mà lúc này Tô Chỉ Nguyệt đang nghe cô cố vấn Hồ Tĩnh dặn dò. Bạn Tô này, hội nghị khởi nghiệp sinh viên lần này thật sự là cơ hội rất quý báu. Cô phải tranh thủ rất lâu mới lấy được thư mời. Không chỉ rèn luyện bản thân, còn có thể làm quen người xuất sắc. Biết đâu lại gặp được người mình thích. Tô Chỉ Nguyệt nhìn cô giáo đầy bất lực. Loại hoạt động này, thật sự em không mấy hứng thú. Cô Hồ, em đã có kế hoạch riêng rồi. Kế hoạch gì mà hơn được hội nghị khởi nghiệp? Cô phải nói cho em biết. Khởi nghiệp với sinh viên đâu dễ dàng. Chưa nói đến công sức và thời gian bỏ ra. Riêng khoản vốn khởi nghiệp thôi là đủ khó rồi. Chuyện vốn cô không cần lo đâu ạ. Em có quỹ riêng của mình à? Thấy Tô Chỉ Nguyệt tự tin vậy, cô Hồ cũng không khỏi tò mò. Dù biết gia cảnh bạn không bình thường, nhưng cũng không rõ chi tiết. Quỹ nhỏ của em có bao nhiêu chứ? Vốn khởi nghiệp ít ra cũng phải cả 100.000. Tô Chỉ Nguyệt nghĩ một lát. Thản nhiên đáp, 1 triệu tệ, chắc là lo được. Cái gì? Cô Hồ ngẩn ra luôn. Không ngờ học sinh mình là đại phú nhị đại. Vậy nên cô giáo ơi, em vẫn quyết định không tham gia. Thư mời này cô giữ lại cho bạn khác nhé. Tô Chỉ Nguyệt vừa rời văn phòng, liền không kìm được mà lấy điện thoại ra. Chuẩn bị xem tin nhắn chưa đọc. Thư mời này cô cứ giữ lại cho bạn khác nhé. Tô Chỉ Nguyệt vừa rời văn phòng, liền không kìm được lấy điện thoại ra. Chuẩn bị kiểm tra tin nhắn chưa đọc. Giây sau Tô Chỉ Nguyệt tỉnh người. Giờ quay lại chắc vẫn còn kịp. Lập tức lấy hết can đảm quay lại văn phòng. Cô giáo ơi, em vừa suy nghĩ kỹ rồi. Em quyết định sẽ tham gia ạ. Em vừa phát hiện quỹ nhỏ không phải 1 triệu, mà chỉ là 1.000 tệ thôi. Lần này em phải nắm chắc cơ hội đấy nhé. Tô Chỉ Nguyệt khẽ mỉm cười. Tạm thời chưa nói với học đệ. Chờ đến lúc gặp bất ngờ luôn. Không biết là bất ngờ hay dọa giật mình nữa. Nghĩ tới đó Tô Chỉ Nguyệt càng mong tới ngày kia. Trong ký túc bạn cuối cùng nhận được hồi âm của học tỷ. Có chút buồn nhẹ. Ngày kia lại không gặp được học đệ rồi. Học tỷ à, em chỉ đi hoạt động khởi nghiệp. Chỉ 2-3 ngày thôi. Mà nơi tổ chức cũng ở bên phòng đối diện. Xin lỗi, em biết là thất hẹn rồi. Về rồi em sẽ dẫn học tỷ đi xem bộ phim chị thích. Được rồi, tha cho em. Nhưng không cần đợi em về cũng xem được. Bạn hơi sững lại chưa hiểu ý câu này. Chớp mắt đã 2 ngày trôi qua. Trên xe đưa đón do trường sắp xếp. Bạn chọn chỗ gần cửa sổ để ngồi. Phải nói lần này số người đi khá đông. Chẳng phải nói thư mời hiếm lắm sao. Thầy Trần đúng là cao tay ghê. Chiêu này gọi là thả lưới rộng khắp. Đúng lúc này một giọng nói vang lên, chào bạn. Cho mình ngồi đây được không? Bạn ngẩng đầu, đập vào mắt là đôi chân dài miên man. Chào bạn nhé. Mình tên là Giao Thanh. Chào bạn sinh viên năm nhất họ Giao. Mình là Tô Mặc. Nhưng mình khuyên bạn nên chọn chỗ khác thì hơn. Bạn Tô này, có thể cho mình biết lý do không? Giao Thanh cười dịu dàng. Ngay sau đó là một giọng quen thuộc vang lên. Bởi vì chỗ này là của tôi. Khi bóng dáng tuyệt sắc của Tô Chỉ Nguyệt xuất hiện, tiếng ồn ào lúc trước bỗng chốc biến mất. Gì vậy, Hoa Khôi Tô đến rồi à? Thật sự quá xinh đẹp luôn. Ngồi cùng xe với Hoa Khôi Tô đúng là may mắn. Chuyến đi lần này quá tuyệt rồi. Khi Tô Chỉ Nguyệt nhìn bạn, vẻ lạnh lùng lập tức tan biến. Sao nào học đệ, bất ngờ không? Nhưng bạn còn chưa kịp đáp lại. Giao Thanh liền xoay người lại. Chẳng phải là chị Chỉ Nguyệt sao? Em nhớ bác Tô từng nói, không cho chị yêu đương trong đại học mà. Chị lại không nghe lời rồi. Tô Chỉ Nguyệt hơi nhíu mày. Chị và Tô Mặc giờ chỉ là bạn thôi. Em căng thẳng làm gì chứ? Giao Thanh à, cháu nhỏ. Giao Thanh hơi hoảng. Không được gọi như thế. Ai là cháu của chị chứ? Em đâu phải cháu chị. Bạn Giao Thanh này. Em không nhận cũng không sao. Em không thừa nhận cũng không sao. Dù sao thì, ở nhà họ Giao chị vẫn lớn hơn em một đời.
Nói chuyện với trưởng bối nhỏ của em đàng hoàng chút. Còn lời bác Tô nói thì em cũng nên nghe một chút chứ. Chị với anh ấy là bạn bè. Ai mà tin được. Ánh mắt chị vừa nhìn bạn Tô Mặc kia. Rõ ràng không phải ánh mắt bình thường. Tô Chỉ Nguyệt mím môi cười khẽ. Không chỉ là không bình thường đâu. Đó là ánh mắt nhìn về anh rể tương lai đấy. Giao Thanh hừ lạnh một tiếng. Có chút không phục. Nhưng bạn Tô Mặc mới vào đại học không lâu. Đừng quên là việc quan trọng nhất bây giờ là học hành cho tốt. Tuyệt đối đừng bị vài bạn nữ ảnh hưởng. Tô Chỉ Nguyệt không chịu thua. Tiến lên một bước. Bạn học Giao Thanh. Em đang ra lệnh cho học đệ của chị à? Với lại em học giỏi lắm sao? Giao Thanh có hơi nghẹn họng. Kết quả học tập quả thực không bằng Tô Chỉ Nguyệt. Bạn bị kẹt giữa hai người cũng thấy bất lực. Học tỷ và Giao Thanh chắc chắn là quen nhau. Hơn nữa còn có khả năng là người thân. Gặp tình huống này, trong phút chốc bạn cũng không biết xử lý sao. Học tỷ Chỉ Nguyệt, bác Tô không cho chị yêu đương trong đại học. Còn nhà em thì ai cũng nhiệt tình ủng hộ. Còn giục em trước Tết, phải nhanh chóng dẫn bạn trai về ra mắt. Vậy nên bạn Tô Mặc cứ để em lo nhé. Tô Chỉ Nguyệt hơi nhướng mày. Có vẻ hơi tức rồi. Khi nào đến lượt em dành với chị? Dù sao hai người các em vẫn chỉ là bạn thôi mà. Sao chị không thể tranh? Tô Chỉ Nguyệt ánh mắt dần lạnh đi. Từ nhỏ đến lớn em dành của chị. Có lần nào thành công chưa? Các bạn trên xe đều nín thở. Lặng lẽ nhìn màn kịch hay trước mắt. Huống chi chị và học đệ quen nhau đã lâu. Tình cảm của bọn chị đâu phải người ngoài chen vào là được. Đúng lúc căng thẳng chưa hạ nhiệt. Tài xế hét lớn một tiếng. Xe sắp chạy rồi. Mau tìm chỗ ngồi đi. Tô Chỉ Nguyệt nhân lúc Giao Thanh phân tâm. Nhanh chóng chen vào ngồi cạnh bạn. Nắm lấy tay bạn ngay lập tức. Giao Thanh tức đến nghiến răng. Đành bất đắc dĩ ngồi hàng ghế phía sau. Vì quãng đường đến nơi tổ chức khá xa. Càng đi lâu mọi người càng dễ buồn ngủ. Bạn cảm thấy thân người học tỷ dần nghiêng về phía mình. Quay sang nhìn thì thấy học tỷ. Hai mắt đã sắp không mở nổi. Bạn quay đầu lại. Thấy học tỷ sắp ngủ gục tới nơi. Bạn liền đưa tay nhẹ đỡ lấy học tỷ. Kê đầu nhẹ nhàng dựa lên vai mình. Không dám nhúc nhích gì cả. Sợ lỡ làm học tỷ tỉnh giấc. Nắng ngoài xe xuyên qua cửa kính. Bạn giơ tay che nắng trước mặt học tỷ. Để ánh nắng không làm ảnh hưởng đến giấc ngủ. Bỗng nhiên có chút mong. Chuyến đi này mãi mãi không kết thúc. Đúng lúc ấy. Xe bất ngờ dằn mạnh một cái. Thân thể Tô Chỉ Nguyệt lắc mạnh. Lơ mơ khẽ mở mắt ra. Bốn mắt nhìn nhau. Không khí như ngưng đọng trong một giây. Tô Chỉ Nguyệt đỏ mặt cúi đầu. Một luồng không khí ngọt ngào vi diệu. Chậm rãi lan tỏa. Gần trưa, xe chuyên dụng cuối cùng cũng đến nơi. Hoan nghênh các bạn học sinh đã đến tham gia hoạt động khởi nghiệp sinh viên lần này. Sau đó Trần Ba bước ra trước mặt mọi người. Giơ tay ra hiệu, nghe tôi nói xong sẽ được giải tán. Lát nữa quản lý khách sạn sẽ chia phòng cho từng bạn. Nửa tiếng nữa lên tầng 3. Tập trung tại nhà ăn dùng bữa. Chiều khoảng 2 giờ rưỡi. Chúng ta sẽ gặp gỡ các bạn từ trường khác. Giao lưu sơ bộ một chút. Để chuẩn bị cho hội thảo khởi nghiệp ngày mai. Sau đó giải tán. Bạn và Tô Chỉ Nguyệt nhận được thẻ phòng được phân. Sao hai đứa mình lại cách xa nhau thế? Bạn giúp học tỷ sắp xếp hành lý. Đến giờ ăn cùng đi về phía nhà hàng. Nhiều bạn nữ không đi nổi. Chàng trai kia đẹp trai quá đi mất. Giữa đám đông xuất hiện một bóng dáng quen thuộc. Sao trước giờ tôi không phát hiện? Cậu lại được nữ sinh yêu thích đến thế. Thẩm Như Nhiễm cười cợt nhìn bạn. Ánh mắt mang theo chút mỉa mai. Dù vậy cũng đừng quên thân phận của cậu. Lúc trước tôi dẫm được. Giờ vẫn dẫm được. Lần trước cậu dám chọc tôi trên tàu hỏa. Các người tránh ra. Không ai hỏi anh ấy có độc thân không. Xin số liên lạc của anh ấy tôi sẽ buồn lắm đấy. Câu nói này khiến bạn hơi sững người. Thẩm Như Nhiễm, cô sao vậy? Đối với người con gái này, bạn thật lòng ghét bỏ. Thẩm Như Nhiễm ngẩng đầu chậm rãi. Ánh mắt mang theo chút uất ức. Tô Mặc, sao anh lại nói với tôi như vậy? Hồi cấp 3, chúng ta đã bên nhau bao lâu? Những bạn nữ xung quanh nghe vậy, đều nhìn bạn với ánh mắt đầy trách móc. Trông đẹp trai vậy mà. Hóa ra lại là tên Sở Khanh. Tình thế bất lợi cho bạn rõ rệt. Không phải tôi bỏ cô ta, mà là cô ta vì một thiếu gia mới chuyển trường mà đạp tôi một phát văng ra. Cô chẳng từng nói là chơi cho vui thôi sao? Giờ lại thành người bị chơi đùa là cô. Tôi thấy là gieo gió gặt bão thôi. Sắc mặt Thẩm Như Nhiễm tái nhợt. Bị bạn phản đòn làm cho sợ hãi. Mọi người xung quanh hiểu rõ đầu đuôi. Mới thấy mình nói oan cho bạn. Cảm thấy bạn Tô càng lúc càng đẹp trai. Còn bạn thì đang chuẩn bị nhắn cho học tỷ. Vừa quay đầu lại thì
Thấy Tô Chỉ Nguyệt ngồi ngay trước mặt bạn, ánh mắt dịu dàng đầy quan tâm. Học tỷ, chị đến từ lúc nào thế? Vừa rồi chị không thấy gì chứ? Giây tiếp theo, Tô Chỉ Nguyệt bước tới ôm nhẹ, chị thấy hết rồi. Học đệ, thật ra chị muốn xin lỗi em. Bạn gãi đầu, mặt mơ hồ. Chị xin lỗi em chuyện gì cơ? Là chuyện về Thẩm Như Nhiễm. Tóm lại là xin lỗi nhé. Học tỷ quen Thẩm Như Nhiễm à? Bạn thấy hơi khó hiểu. Cảm giác như mình bỏ lỡ một đoạn tình tiết. Là thế này. Khi chị vừa đến đây, nghe xung quanh bàn tán rất nhiều. Mà chị lại không kịp đứng ra bênh vực em. Chị thấy rất áy náy. Thì ra là vậy, học tỷ. Không sao đâu, nhưng em càng muốn trở thành người luôn bảo vệ được chị. Tô Chỉ Nguyệt nghe vậy, gương mặt lập tức đỏ bừng. Học tỷ à? Em sẽ như hiệp sĩ dũng cảm luôn bảo vệ chị. Tô Chỉ Nguyệt ngẩn ra, bỗng nhớ ra một chuyện. Chị nhớ người nói sẽ bảo vệ mãi mãi. Hình như là bảo vệ nhà chị. 2 giờ rưỡi, hội trường tầng 5 khách sạn. Đại diện của 5 trường đều đã có mặt. Tô Mặc, sao chỉ có mình cậu? Tô Chỉ Nguyệt không đến à? Học tỷ bảo không thích nơi đông người thế này. Còn có bạn học Diêu Thanh cũng đến giao lưu. Cậu ăn mặc trịnh trọng thật đấy. Diêu Thanh kiêu hãnh ngẩng cao đầu. Tô Chỉ Nguyệt không có mặt. Lát nữa hãy xem tôi khiến cả hội trường chấn động. Cửa chính dần được mở ra. Diêu Thanh bước vào đầy duyên dáng. Đi thẳng đến giữa sảnh lớn. Ôi nhìn kìa, nữ sinh trường nào thế? Đẹp quá trời luôn. Dù nam hay nữ đều bị Diêu Thanh hút ánh nhìn. Cả hội trường như bị bấm nút ngừng lại. Khóe miệng Diêu Thanh cong nhẹ, nở nụ cười đầy tự tin. Lúc này có một nam sinh bước tới, bạn học. Mình làm quen chút được không? Nói xong định đưa tay kéo tay Diêu Thanh. Cậu làm gì thế? Diêu Thanh nhẹ nhàng, xoay người, khéo léo tránh được bàn tay sàm sỡ kia. Mỹ nhân, sao trước nay chưa gặp cô? À cô học trường nào thế? Giới thiệu chút đi. Tôi đến từ Đại học Đông Hồ. Tên là Đoạn Khiêm. Đại học Đông Hồ là trường quý tộc nổi tiếng ở Hồ Tỉnh. Học được vào trường này. Gia đình đều thuộc dạng quyền quý. Đoạn Khiêm kéo vạt áo, khoe cả bộ hàng hiệu đặt may riêng. Không ngờ chỉ định tới xem náo nhiệt, lại gặp ngay một cô gái xinh thế này. Phát hiện ánh mắt gã đầy tà ý. Diêu Thanh lập tức lạnh mặt, xin lỗi nhé. Tôi không muốn kết bạn với loại người như anh. Ô hô, còn là cô nàng nóng tính nữa chứ. Tính cách thế này càng thích hơn. Hoạt động lần này, chẳng phải là để chúng ta giao lưu làm quen sao? Trường thi sắp xếp vậy. Nhưng nhà tôi cũng có quy định. Mẹ tôi bảo không được chơi với đồ ngốc. Nghe câu này, Đoạn Khiêm giận tím mặt trong tức khắc. Nể cô là con gái, đừng có được đằng chân lấn đằng đầu. Nói rồi định ra tay luôn. Ngay lúc ấy, bạn lập tức túm lấy cổ tay hắn. Đàn ông mà đi bắt nạt con gái, không thấy xấu hổ à? Đoạn Khiêm vùng ra, liên quan gì đến mày? Mày là cái thá gì? Cút ra ngay. Không thì tao cho mày biết hậu quả của việc đụng đến tao. Diêu Thanh bước tới, để tôi lo cho, loại này cũng không phải người cậu có thể chọc vào. Bạn cười nhẹ, khoát tay giải thích, học tỷ Tô còn dặn riêng. Nói chắc chắn cô sẽ gây chuyện. Bảo tôi chăm sóc nhiều hơn. Diêu Thanh sững người, cảm động một chút. Nhưng nếu muốn làm bạn trai của Tô Chỉ Nguyệt, chuyện phải đối mặt sau này còn khó hơn bây giờ nhiều. Ngay lúc đó, thầy phụ trách Trần Bá phát hiện tình hình bên này. Bèn bước lại gần. Đoạn Khiêm trong lòng tuy rất tức giận, nhưng đành nhịn, cứ chờ đấy. Tôi sẽ cho mày thấy. Chọc vào tao thì không có kết cục tốt đẹp. Sau đó Diêu Thanh cảm kích nhìn bạn, Tô Mặc học trưởng. Tôi công nhận cậu rồi. Cậu có thể làm bạn tôi. Rất nhanh, hôm sau tại hội trường chính, hội nghị khởi nghiệp sinh viên chính thức bắt đầu. Coi như đã khai mạc. Gần đây có một trò chơi hot đang rất phổ biến. Tên là rảnh rỗi bắt cá. Mọi người đã chơi chưa? Nhiều bạn xung quanh nghe thấy, đều hào hứng giơ tay. Nói không chỉ chơi rồi mà còn chơi rất lâu. Cái màn thứ hai chết tiệt, mãi không qua nổi. MC trên sân khấu nở nụ cười đầy bí ẩn. Hôm nay nhà sáng lập rảnh rỗi bắt cá cũng có mặt tại hội nghị khởi nghiệp sinh viên. Hơn nữa, cậu ấy giống mọi người, cũng là một sinh viên đại học. Nghe đến đó, mọi người không khỏi ồ lên. Ai nấy đều tò mò ngó quanh. Diêu Thanh ngồi giữa bạn và học tỷ, cũng tò mò không kém. Hai người có biết là ai không? Tô Chỉ Nguyệt bị Diêu Thanh líu lo làm phiền. Ngoài việc ôm đầu, chỉ cười bất lực, cậu ở Giang Thành lâu thế rồi. Chẳng lẽ chưa hóng hớt được? Tin nội bộ nào từ diễn đàn trường à? Diêu Thanh lắc đầu, chuyện đó. Tuy tôi hay lướt diễn đàn trường, nhưng đa phần toàn đọc mấy tin về cậu và Tô Mặc. Tô Chỉ Nguyệt lập tức đỏ bừng mặt, lập tức đưa tay bịt miệng Diêu Thanh.
Tạm thời bỏ qua chủ đề này đi. Đúng lúc này, Diêu Thanh cũng phản ứng lại, bịt miệng ngơ ngác đầy kinh ngạc. Cậu nói người sáng lập rảnh rỗi bắt cá là từ Giang Thành. Bạn chậm rãi giơ tay lên. Thật ra, người đứng sau rảnh rỗi bắt cá chính là tôi. Tô Mặc, cậu đừng đùa nữa. Cậu đang nói đùa gì thế? Tôi không tin cậu có thể làm ra trò đó. Diêu Thanh lại quay đầu nhìn Tô Chỉ Nguyệt. Sao cậu không cười? Tô Mặc vừa nói một câu buồn cười như vậy mà. Cùng lúc đó trên sân khấu, MC nhìn về phía dưới. Hãy cùng vỗ tay thật lớn. Chào đón người sáng lập rảnh rỗi bắt cá. Bạn Tô Mặc đến từ Đại học Giang Thành lên phát biểu. Nghe thấy vậy, Diêu Thanh lập tức hét to, tiếp đó là một loạt kinh ngạc. Tô Mặc ngoài việc đẹp trai, khí chất cũng tốt, cớ gì lại làm ra được game hot như thế? Bạn chậm rãi đứng dậy, hít một hơi thật sâu, bình tĩnh bước lên bục phát biểu. Thật ra tôi chẳng có mục tiêu gì to tát, chỉ muốn đơn giản kiếm trước 1 triệu tệ thôi. Thầy Trần Bá bên cạnh mặt đen như than. Bài phát biểu tôi bảo cậu chuẩn bị, cậu lại phát biểu kiểu này à? Chẳng bao lâu sau bài phát biểu kết thúc, lãnh đạo và giáo viên thảo luận với nhau, quyết định cho sinh viên nghỉ nửa ngày. Bạn quay đầu nhìn học tỷ. Lát nữa đi xem phim nhé. Tô Chỉ Nguyệt nhẹ nhàng gật đầu, cười ngọt ngào, được thôi. Xem pháo đài cố thủ thế nào? Nghe nói là đỉnh cao của phim khoa học viễn tưởng trong nước. Tô Chỉ Nguyệt nghe xong hơi bất đắc dĩ, chỉ muốn gõ vào đầu tên học đệ ngốc nghếch. Tôi đồng ý đi xem phim với cậu rồi. Vậy mà cậu lại rủ tôi đi xem phim viễn tưởng. Thôi bỏ đi. Hay là mình đi xem phim tình cảm nhé. Chỉ cần được xem cùng học tỷ thì xem gì cũng được. Sau đó quay về phòng, cố ý tắm rửa thay đồ một lượt. Ra khỏi cửa thì trời đã tối. Bèn tìm một nhà hàng, ăn tối rồi mới đi xem phim. Cùng đi còn có cả Diêu Thanh. Hai người các cậu đang làm gì đấy? Đừng chỉ nhìn nhau thôi chứ. Quên mất còn có người thứ ba à? Diêu Thanh, cậu biết phát minh vĩ đại nhất của Edison là gì không? Cái này phải nghĩ kỹ mới được. Diêu Thanh lắc đầu nguầy nguậy. Phát minh vĩ đại nhất của Edison chẳng phải là thuyết tương đối à? Khoảnh khắc đó hình tượng ngốc nghếch của Diêu Thanh coi như là được xác thực không thể chối cãi. Cái thuyết tương đối cậu nói là của Einstein mà. Diêu Thanh ngơ ngác gật đầu. Vậy Edison khi nào thì đổi tên thành Einstein vậy? Thấy hai người bạn ngơ ngác, Diêu Thanh cũng chợt nhận ra điều gì đó. Cười gượng, thật ra tớ biết mà. Vừa rồi chỉ là nói đùa thôi. Tác phẩm vĩ đại nhất của Edison đương nhiên không phải thuyết tương đối, phải là thuyết tiến hóa chứ. Diêu Thanh ưỡn ngực ngẩng đầu, tự tin nói, tớ nói không sai đúng không? Thuyết tiến hóa là của Darwin mà. Bạn không suy nghĩ liền buột miệng. Diêu Thanh, đúng là sinh viên giả của Giang Thành. Tác phẩm vĩ đại nhất của Edison là bóng đèn. Ăn xong cơm bạn quyết định dạo phố cùng học tỷ. Mà Diêu Thanh nghe tới bóng đèn, dù có hơi ngốc nghếch, cũng hiểu được một chút ý tứ. Bèn kiếm cớ rời đi trước. Vốn định đi mua vé trước, nhưng học tỷ đã nhanh tay mua rồi. Vào rạp ngồi vào chỗ xong, phòng chiếu rộng lớn lại chẳng có mấy người. Không khí lập tức trở nên vi diệu. Hương nước hoa dịu nhẹ trên người học tỷ, lượn lờ mãi bên chóp mũi. Trong lúc chiếu phim cố gắng tập trung xem, nhưng lại cứ vô thức suy nghĩ. Kết thúc phim, Tô Chỉ Nguyệt vừa xuống cầu thang vừa nói. Trước đó trong khuôn viên trường ngọt ngào như thế, vậy mà kết phim hai nhân vật lại chia tay. Thật là tức chết. Vừa nghĩ vừa tức. Tô Chỉ Nguyệt có phần bất bình. Sao rời khỏi trường là lại dần xa nhau chứ? Chẳng lẽ đúng như trong phim nói, hai người không thắng nổi hiện thực? Rồi Tô Chỉ Nguyệt quay sang nhìn bạn. Cậu nghĩ tại sao họ lại chia tay? Bạn hít sâu một hơi, chậm rãi đáp. Có lẽ là vì thiếu sự thấu hiểu. Không giống sự đơn thuần trong trường học. Ra ngoài xã hội rồi, áp lực và cám dỗ ngày một nhiều. Nếu đứng trước những điều đó, hai người không thể chân thành với nhau, thì dù có yêu nhau, cũng sẽ dần dần có khoảng cách. Tô Chỉ Nguyệt nghe vậy liền cúi đầu, như đang suy nghĩ điều gì đó. Chốc lát sau Tô Chỉ Nguyệt nghiêm túc hỏi, vậy chúng ta thì sao? Tương lai có thành như vậy không? Tuyệt đối không. Chúng ta nhất định sẽ không có rào cản, cũng không vì cái gọi là hiện thực mà chia xa. Tô Chỉ Nguyệt đỏ ửng đôi má, trong mắt thoáng ánh lên giọt lệ cảm động. Nhưng ngay sau đó ánh mắt lại tối đi. Nhưng giữa chúng ta có lẽ vẫn tồn tại chênh lệch. Tớ lớn tuổi hơn cậu, ra trường rồi còn có nhiều thứ phải đối mặt. Học tỷ, tuổi tác chưa bao giờ là vấn đề với chúng ta. Một lần rung động thật sự luôn khởi đầu từ cảm xúc. Còn tình yêu chân thành là sau rung động ấy, vẫn có thể tỉnh táo và biết tiết chế. Cùng nhau nghĩ đến tương lai phía trước. Còn những áp lực sau khi tốt nghiệp,
Tớ nhất định sẽ cố gắng từng bước theo kịp cậu, cho đến khi thật sự đủ tư cách và có năng lực đứng bên cạnh chị. Những lời này đều là thật lòng em nghĩ. Nghe đến đó, Tô Chỉ Nguyệt khẽ cúi đầu, khóe môi hiện lên chút cay đắng. Đúng là tên ngốc ngây thơ đáng yêu. Một cơn gió nhẹ thoảng qua. Bạn vươn tay vuốt tóc Tô Chỉ Nguyệt. Dù có khó khăn trùng trùng, em cũng không muốn dễ dàng buông bỏ tình cảm này. Nhìn vào ánh mắt kiên định của bạn, Tô Chỉ Nguyệt trong lòng dâng lên chút rung động. Chậm chậm tựa vào lòng bạn. Mong rằng chúng ta không như cặp đôi trong phim. Ngay lúc hai người ôm nhau, bạn khẽ nhắc nhở Học Tỷ. Muộn rồi, nên gọi xe về thôi. Giờ này e là khó bắt xe. Hay là đêm nay đến chỗ nào đó với em. Cảm thấy có gì đó sai sai, bạn trợn tròn mắt. Mặt đỏ bừng lên. Học Tỷ, chuyện này không ổn lắm. Đến khi nhìn thấy một khách sạn esports, bạn mới âm thầm thở phào nhẹ nhõm. Sao vậy đồ học đệ ngốc? Nghĩ linh tinh rồi phải không? Khách sạn này trang bị hiện đại nhất. Tối nay ta có thể chơi game suốt ở đây. Lúc đó tại quầy lễ tân khách sạn, Lý Tường đang trực đêm, hơi buồn ngủ. Bỗng vang lên giọng nữ dễ nghe vô cùng. Chào bạn, làm ơn mở một phòng đôi cao cấp esports. Giọng này chắc chắn là của một cô gái cực kỳ xinh đẹp. Lý Tường ngẩng đầu nhìn. Trước mắt là một tiên nữ hạ phàm. Sao cô gái đẹp như thế lại có người yêu rồi? Bạn nắm tay Tô Chỉ Nguyệt, cùng nhau bước vào thang máy. Trong phòng esports bạn ngồi trước bàn. Học Tỷ, thì ra chị cũng thích chơi game. Tô Chỉ Nguyệt khẽ mỉm cười. Vô thức nhập tài khoản chiến đấu chính, nhưng nhanh chóng đổi thành tài khoản phụ. Sau mấy trận chơi liên tục, quan hệ hai người ngày càng thân thiết. Mức độ ăn ý này, trước giờ chỉ có với người đánh chung lâu năm. Chẳng lẽ mình và Học Tỷ thật sự là trời sinh một cặp? Suốt đêm, bạn chơi game cùng Tô Chỉ Nguyệt đến tận sáng. Đến 6 giờ sáng, Tô Chỉ Nguyệt dần dựa vào bàn esports, mơ màng ngủ thiếp đi. Bạn tắt máy tính, hành động nhẹ nhàng hết mức, không muốn làm chị tỉnh giấc. Sau đó nhẹ nhàng bế chị lên. Cảm thấy khá dễ dàng, vì Học Tỷ rất nhẹ. Trên người còn phảng phất mùi thơm dịu dàng. Đặt Tô Chỉ Nguyệt nhẹ nhàng lên giường. Bạn vừa định đứng dậy, thì đối phương đột nhiên đưa tay kéo bạn lại. Học đệ, đừng đi. Nghe thấy thế, tim bạn bất chợt thắt lại. Em không đi, em sẽ luôn ở bên chị. Như thể nhận được lời hứa an lòng. Chẳng mấy chốc Tô Chỉ Nguyệt đã ngủ say. Thời gian thoát cái đã sang chiều. Sau khi hai người rửa mặt, mới quay về khách sạn Trường sắp xếp. Thu dọn hành lý xong, cùng cả đoàn lên xe buýt. Ghế ngồi gần như không đổi. Bạn vẫn ngồi cùng Học Tỷ. Còn hàng ghế sau, Diêu Thanh tỏ vẻ xót xa. Cuối cùng cũng về Giang Thành rồi. Chỗ này với cậu ấy chẳng thú vị gì. Hai người quen duy nhất, lại chẳng ai chịu rủ cậu ấy chơi. Rất nhanh sau đó bạn chia tay Tô Chỉ Nguyệt. Một mình đi trên đường, bắt đầu nghĩ đến chuyện tỏ tình với Học Tỷ. Hay là hỏi thử quân sư. Lập tức lấy điện thoại xác nhận lại. Tôi muốn chính thức tỏ tình với Học Tỷ. Còn trong ký túc xá, Tô Chỉ Nguyệt ngây người nhìn dòng tin nhắn, gương mặt xinh đẹp đầy phấn khích. Vì cậu đã dạy tôi chơi game. Đáp lại tôi có thể chỉ cậu một điều. Thật sự thích ai đó không nên do dự. Quân sư, tôi hiểu rồi. Lần này tôi muốn tự mình thử. Khi thấy tin nhắn bạn gửi, Tô Chỉ Nguyệt ngoài ngạc nhiên còn thấy mong chờ. Trên đường về ký túc xá, bạn đã có sẵn một kế hoạch. Rồi bỗng nhiên bạn nghĩ đến. So với lúc đầu khai giảng, Tô Chỉ Nguyệt thường xuyên xuất hiện bên cạnh bạn. Giờ lại lâu không gặp. Không xảy ra chuyện gì chứ? Bạn thật sự xem cậu ấy như em gái. Thế là mở điện thoại, gửi tin nhắn cho bạn học Tô Chỉ Nguyệt. Lâu rồi không thấy cậu ấy. Không biết là bận hay có chuyện gì xảy ra. Nhưng tin nhắn ấy như đá ném xuống biển. Thôi để mai hỏi bạn học cùng lớp cậu ấy. Tiện thể tìm hiểu tình hình của Tô Chỉ Nguyệt. Vừa về đến ký túc xá, Chu Nhiên đang chơi game liền chạy đến. A Mặc, người cậu thơm quá. Cậu đúng là thích Học Tỷ Tô rồi. Khai nhanh xem tiến triển đến đâu rồi. Vẫn chưa chính thức xác nhận quan hệ. Đợi tỏ tình thành công rồi nói sau. Chưa xác nhận quan hệ. Mà Hoa Khôi Tô đã để cậu nắm tay rồi hả? Cậu đang khoe khoang với bọn tôi à? Nắm tay Học Tỷ thôi thì đâu có gì ghê gớm. Không tính là khoe. Chu Nhiên chừng to mắt. Đó là Hoa Khôi số 1 của Giang Thành đấy. Mà cậu nói nhẹ như không vậy. Thật muốn cho cậu bay lên mây luôn. Đúng lúc ấy, màn hình điện thoại bạn chợt sáng lên. Là một tin nhắn thoại từ Học Tỷ. Học đệ, sáng mai cùng ăn sáng nhé. Nghĩ đến nỗi ám ảnh mang tên sáng sớm đại học. Trước đây dậy sớm không vấn đề. Nhưng mấy hôm nay lười quá nên toàn thức khuya. Học Tỷ,
Mai em có tiết sớm. Sợ dậy không nổi. Hay để hôm khác nhé. Không sao đâu. Tôi có thể mang bữa sáng cho cậu. Mang đến tận dưới ký túc của cậu. Nghe học tỷ chu đáo như vậy. Bạn liền vội vàng đáp lại, vậy phiền học tỷ nhé. Còn bên cạnh, Chu Nhiên và Trương Siêu. Cả hai mắt tròn như chuông đồng. Hàm dưới như muốn rớt xuống. Hoa Khôi Tô tự tay mang bữa sáng cho cậu. Bạn làm bộ thản nhiên, giả vờ thở dài. Ban đầu tính từ chối, nhưng lại không nỡ. Đúng là phiền não ngọt ngào. Còn ở ký túc xá nữ, Tô Chỉ Nguyệt nhẹ giơ điện thoại lên. Giả vờ khó xử nói, được rồi. Giờ thì các cậu hài lòng rồi chứ. Lâm Vũ Hân và mấy người kia nhìn Tô Chỉ Nguyệt cười đầy ẩn ý. Tôi thấy cậu sắp cười đến phát sáng luôn rồi. Không phải tôi nói chứ, cậu là Hoa Khôi Giang Thành đấy. Có chút nào ra dáng cao lãnh không? Tên tân sinh viên tên là Tô Mặc kia ghê gớm thật. Mới đến Giang Thành chưa bao lâu đã cưa đổ Hoa Khôi Tô rồi. Sáng sớm ngày hôm sau, một bóng dáng xinh đẹp tuyệt trần